Lâm Thiên ca ca, anh đánh giỏi quá. Nào, đến em. Được thôi. Rất khó Lâm Thiên ca. Em sẽ làm gậy cơ cho anh. Không tồi. Đó là một tư thế tốt. Thật đáng tiếc. Lâm Thiên ca ca. Lại không chính xác. Nhưng có một nơi. Chắc chắn anh bắn chuẩn. Nhị công tử. Nhị công tử. Chuyện gì vậy? Sao lại thế này? Ta đã xiên không? Và một kẻ ngốc. Nhị công tử. Ta vừa nghe nói, người đã bị ám sát, người có ổn không? Vừa rồi, hai người đàn ông mặc đồ đen nhảy qua tường và bỏ đi. Ta không sao Không sao đâu. Đúng rồi, tiệc cưới của mình sao nhị công tử lại ở đây? Công chúa vẫn đang đợi ở phòng tân hôn. Cái gì? Ta lấy công chúa. Nhị công tử, đừng sợ. Nghe đồn công chúa nặng hơn 100 cân. Công tử chỉ cần làm theo những gì ta dạy, đừng để cô ấy ngồi lên trên thì sẽ ổn thôi. Hơn 100 cân, ta là vua khiêu vũ hộp đêm. Chỉ có ta chọn khách, không có khách chọn ta. Hơn 100 cân, lại cho ta động phòng với cô ta. Ta nhổ vào. Đây là cuộc hôn nhân, được hoàng đế ban tặng. Nếu hôn nhân không viên mãn sẽ bị chặt đầu đó. Ta không quan tâm ai ban hôn. Ta sẽ không ở với công chúa đó, ai thích thì cứ vào. Nhị công tử, ta xin lỗi. Người đâu, đưa công tử vào phòng tân hôn. Chờ một chút. Nhị công tử, đừng chống cự, ngoan ngoãn vào phòng tân hôn. Bỏ ra. Thu Lan, nếu ta nhớ không lầm, cô là người hầu việc nghỉ ngơi của ta. Thu Lan, ta thực sự không muốn động phòng với con lợn nái đó. Hoặc nàng ở lại với ta. Vào phòng tân hôn, làm vậy là trái với quy tắc. Dù sao ta cũng động phòng với cô ta. Đi, theo ta đến phòng tân hôn. Hai người còn đứng đấy làm gì? Mau đưa công tử vào đi. Này, Tiểu Lan. Tiểu Lan, người nhẫn tâm nhìn ta chui vào miệng cọp sao? Ta không muốn đâu. Cầu nô tài, dám phản chủ sao? Thân hình này mà nặng hơn 100 cân. Không thể nào. Ngươi không phải là Trang Sun Trong. Ngươi là ai? Ta là Lâm Thiên. Lâm Thiên. Công chúa. Công chúa. Công chúa. Công chúa không sao chứ? Ta đã ngồi nhầm kiệu hoa. Lên nhầm kiệu hoa. Vậy là sao? Này, muộn rồi còn muốn đi đâu? Ngồi nhầm kiệu hoa, tất nhiên phải đổi lại. Bây giờ, cô đã vào phòng tân hôn với người khác. Nương tử à, chi bằng chúng ta. 1 phút đêm xuân, đáng giá ngàn vàng. Đã đến giờ động phòng, ở đây càng thú vị. Này, ngươi không phải là một kẻ ngốc. Ngươi đang giả vờ. Đương nhiên, ta không phải là kẻ ngốc. Nếu ta không giả ngu, ta đã bị những người đó giết rồi. Vừa rồi có thêm 2 người định ám sát ta. Ám sát? Là ai? Ta cũng không biết.
Không thành vấn đề. Quý vị đang xem trên Quan kênh trọng Game là- Tips, kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các Không. video mới nhất. Ngươi không phải là hôn phu của ta. Không phải Trương Tôn Sung. Này, vậy thì sao? Chưa thử. Làm sao cô biết ta không giỏi bằng Trương Tôn Sung? Ta không thể làm điều này. Hai chúng ta bây giờ, Là một đôi thực sự. Cô sợ gì? Nhưng ta không thích người. Không thích ta. Ta sẽ làm cho cô thích ta ngay bây giờ. ta nói không. Ngươi đừng ép ta. Nhị công tử, sao lại để công chúa chạy rồi? Lâm Thiên, tên tiểu tử này. Hắn không sợ bổn công chúa chạy trốn thật sao? Quay lại thôi, công tử, Người không đuổi theo công chúa sao? cứ để cô ta đi. Công tử ngươi theo đuổi tình yêu đích thực. Không bao giờ ép buộc một người phụ nữ, nhưng thật xui xẻo cho tân cô dâu khi lại chạy trốn. Có chuyện gì vậy? Tại sao người không đi cùng ta hôm nay rộng phòng? Công tử, chàng thật đáng ghét. Thế nào, bổn công tử mạnh mẽ chứ? Cô nàng bé bỏng. Ta không động phòng với hắn ta. Ta có lý do của ta. Không được. Cứ thế này khó chịu quá. Thoải mái quá. Cô đã thấy đủ chưa? Thấy đủ rồi thì vào đi. Tối nay ta ngủ ở đâu? Tất nhiên là ngủ trên chiếc giường này. Cô và Thu Lan ngủ ở hai bên của ta. Này, đợi một chút. Ta có thể ngủ bên ngoài. Giường cho hai cô đó, được chưa? Này, có chuyện gì thế? Đã canh năm rồi. Hoàng gia có quy tắc. Sau hôn lễ, phải vào cung diện kiến. Canh năm không phải là 3-4 giờ đêm sao? Điên thật rồi. Thế nào? Ngươi muốn không vâng lời hoàng đế? Được rồi, ta sẽ đi với cô, được chứ? Hắn ta thực sự không đụng đến mình. Thật sự ngủ ngoài cửa cả đêm. Sao nào, ngươi cưới phải công chúa này còn không thích sao? Ngươi là ai mà suốt ngày trưng ra bộ mặt xấu xí này? Bổn công chúa, muốn có người đó. Ta không quan tâm đến chuyện khác. Miễn là người tốt. Công chúa này đảm bảo ngươi cả đời hưởng vinh hoa phú quý. Trương Tôn Sung đã hiểu. Không phải là tên ngốc đó chết rồi sao? Đúng, không phải hắn đã chết rồi sao? Này, ngươi có vẻ sợ ta. Vớ vẩn, làm sao một phò mã có thể sợ một kẻ ngốc như ngươi? Ngu xuẩn, ta cũng là một phò mã. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách Ngươi đi nhấn chơi like với và những đăng ký kẻ ngốc. kênh để Ngươi cập ngu nhật các hơn video một mới kẻ nhất. ngốc. Ngươi, Ngươi cái gì mà ngươi? ta nhìn thấy đôi mắt đờ đẫn và khuôn mặt chán nản của ngươi.
Có phải đêm qua công chúa trách cứ? Nếu ngươi không giỏi về điều đó, ta có thể giúp. Ngươi nói cái gì? Ta đã nói. Nếu tiểu tử đó không có khả năng, Ta có thể thay hắn động phòng với cô. hỗn xược. Này, tên ngốc này đã làm bẽ mặt ta rất nhiều. Ngươi cứ đờ ra đấy vậy. Hắn cũng làm bẽ mặt ta. Ngươi, đồ rác rưởi. Cao Dương công chúa. Không thể nào. Trương Tôn Sung. Tại sao lại thành ra thế này? Cuối cùng ta đã có được người đàn ông ta thích. Lâm Thiên. Ta giết người. Vợ yêu, hắn muốn giết ta. Ta sợ. Đồ ngốc, vẫn còn già ngu. Không đâu. Ta sợ lắm. Trương Tôn Sung, đây là hoàng cung, không phải trương gia của ngươi. Công chúa, Lâm Thiên này xúc phạm phu thê ta. Quá đáng lắm rồi. Này, ta nói sai sao? Rất tiếc, Cao Dương công chúa. Ta nghĩ công chúa. Cô nên thực sự suy nghĩ về những gì ta vừa nói. Ngươi nói ta không thể làm điều đó, vậy ngươi dám để Lệ Chi công chúa ở chung phòng với ta không? Ta hứa sẽ làm cho cô ấy lên mây. Ngươi làm nhục ta. Ta không thể sỉ nhục ngươi sao? Sao ngươi dám đánh ta? Lão tử hiệu là Tào Anh Tháo. Thà ta phụ người trong thiên hạ, chứ không để người trong thiên hạ phụ ta. Sao mày dám động vào vợ tao? Tao sẽ giết mày. Thật là một kẻ ngốc điên rồ. Dám xúc phạm phò mã của công chúa sao? Ta nghĩ người không muốn sống nữa. Người đâu? Hạ gục hắn cho bổn công chúa. Trương Tôn Sung là phò mã. Hôn phu của ta không phải là phò mã sao? Ta muốn xem hôm nay. Ai dám? Lúc đầu cô gái này không thích ta, yêu cầu hoàng đế ly hôn. Tại sao đột nhiên lại đứng ra bảo vệ ta? Công chúa ra lệnh cho các người giết hắn ta. Người không nghe thấy lệnh của công chúa sao? Ai dám làm trái lệnh của bổn công chúa sẽ bị tru di cửu tộc. Này, các vị đại ca, Đàn ông chúng ta động khẩu chứ không động thủ. các vị, đừng gây lộn xộn ở đây. Bệ hạ giá đáo. Tham kiến bệ hạ. Có chuyện gì xảy ra vậy? Mau nói đi. Phò mã, ngươi nói. Bệ hạ, chuyện là, thôi đi, ngươi không cần nói. Lâm Thiên. Nhạc phụ, con thấy Trương Tôn Sung sắc mặt vàng vọt, hốc hác bơ phờ. Con nghi ngờ hắn làm việc quá sức, con chỉ muốn quan tâm, hỏi thăm. Không ngờ lại đắc tội Cao Dương công chúa. Cảm ơn nhạc phụ đã đến kịp thời. Nếu không con đã bị cắt đầu rồi. Ngươi là người gây chuyện trước. Rõ ràng là ngươi đã buông lời sỉ nhục ta. Vậy ta mới trừng phạt ngươi một chút, để ngươi biết điều hơn. Hình phạt nhỏ mà đòi chặt đầu ta. Còn nói ta là thằng ngốc, cô mới là con ngốc. Cả gia đình cô là những Hỗn kẻ xược. ngốc. Ôi bỏ bịa rồi. Ta quên mất. Các hoàng đế cổ đại có thể giết ai cũng được. Nhạc phụ, con không cố ý. Con là kẻ ngốc. Nhạc phụ đừng chấp với một tên ngốc. Bẩm bệ hạ, hôm qua là lễ thành hôn của hai công chúa, hôm nay đến là để yết kiến bệ hạ. Lão nô nghe nói, các công chúa đã chuẩn bị quà cho bệ hạ. Hai vị công chúa thật hiếu thảo. Phụ hoàng, đây là ngọc bội hạng nhất do đích thân nhi thần tuyển chọn cho người. Giá trị liên thành, hy vọng người sẽ thích nó. Không tệ. Chấm rất thích. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có Thật những tệ phút là giây ta thư đến giãn. đây để hủy Nếu hôn. thấy hay, hãy ủng Không hộ chuẩn kênh bị bằng gì cách cả. nhấn like và Phải đăng làm ký sao kênh đây? để cập nhật Tỷ các không video chuẩn mới bị nhất. quà cho phụ hoàng, phải không? Tại sao không ai nhắc nhở ta? Nếu ta biết sớm hơn, ta đã chuẩn bị một món quà lớn cho nhạc phụ.
Lâm Thiên, bệ hạ gả công chúa cho ngươi. Vào hôm yết kiến bệ hạ, ngươi còn không chuẩn bị lễ vật, nghĩa là ngươi xem thường vua cha. Ngươi có biết theo pháp luật, đây là trọng tội. Phụ hoàng, đó là lỗi của nhi thần. Không nói với Lâm Thiên, muốn trách thì trách nhi thần. Này lão bà, nàng đang nói gì vậy? Không phải chúng ta đã chuẩn bị một món quà cho nhạc phụ sao? Nếu đã chuẩn bị rồi, thì lấy ra cho mọi người xem. Dưới bầu trời này, toàn bộ đều là của hoàng đế. Bất kể là loại bảo vật nào, nó đều thuộc về hoàng đế. Món quà mà hai người họ tặng cho nhạc phụ chẳng qua là mượn hoa cúng Phật mà thôi. Mặc dù giá trị liên thành, nhưng tâm tư không ở đó. Những gì ta chuẩn bị cho nhạc phụ phải là vô giá, không thể xác định bằng tiền, đảm bảo sẽ làm hài lòng nhạc phụ. Trong 18 năm, mỗi ngày ngươi đều chơi với bùn. Món quà vô giá của ngươi không phải là một con búp bê làm bằng bùn chứ? Phụ hoàng, nếu hắn ta dùng bùn trêu chọc người, hãy trừng phạt hắn thật nặng, giết hắn ta. Lâm Thiên, ngươi có thể lấy món quà ra và cho trẫm xem. Nhưng trẫm phải nói với ngươi trước, nếu ngươi dám trêu chọc trẫm, hãy cẩn thận, trẫm sẽ trừng phạt ngươi vì tội lừa dối nhà vua. À, bây giờ chưa có. Hỗn xược, ngươi đang xúc phạm bệ hạ. Này, ngươi vội vàng làm gì? Ta nói bây giờ không có nghĩa là tương lai không có. Lâm Thiên, ngươi điên rồi. Không có quà, phụ hoàng sẽ không tha mạng cho ngươi đâu. Ngươi còn khoe khoang nữa. Ngay cả ta cũng không thể cứu ngươi. Không phải cô ta muốn hủy hôn sao? Tại sao giờ vẫn còn cằn nhằn? Lẽ nào, định thôi. Đừng lo lắng, lão bà. Ta có cách riêng của ta. Phụ hoàng, theo quan điểm của con, tên này rõ ràng đang cố chế giễu người. Người nên trừng phạt hắn vì đã lừa dối nhà vua. Chém đầu hắn xuống. Ngươi chết chắc rồi. Ai bảo ngươi dám hôn với bổn công chúa, chính là tìm cái chết. Ngươi đâu, đợi đã. Nhạc phụ, lễ vật thần muốn chuẩn bị ở trong hoàng cung này. Lâm Thiên, ngươi đang trêu đùa sao? Ngươi vừa nói chúng ta mượn hoa dâng Phật, bây giờ lại nói món quà của ngươi đang ở trong cung. Lời mở đầu không khớp với phần tái bút. Ngươi còn cười ai? Món quà này ở trong hoàng cung này, nhưng không phải trong hoàng cung này. Lâm Thiên, ngươi đang nói gì vậy? Nhạc phụ chắc chắn sẽ thích sau khi xem nó. Bây giờ, con xin nhạc phụ đại nhân cho con mượn vài cung nữ. Ngươi chuẩn bị quà nhưng lại mượn cung nữ. Ngươi định để thị nữ tắm bùn cho bệ hạ đúng không? Lâm Thiên, ngươi chọc giận trẫm sao? Nhạc phụ, con chỉ mượn người, đâu dám chọc giận nhạc phụ. Nhạc phụ yên tâm, con đảm bảo bằng tính mạng mình. Ngươi chỉ là một tên ngốc. Thế thì sao? Nếu ngươi có thể nghĩ ra một món quà làm hài lòng bệ hạ, Ta sẽ quỳ xuống và khấu đầu 3 lần cho ngươi. được. Nếu ngươi không thể có món quà này, ta sẽ để bệ hạ chém đầu ngươi vì tội lừa dối bệ hạ và chu di cửu tộc. Xin bệ hạ ân chuẩn. Được. Lâm Thiên, trẫm sẽ cho ngươi mượn người. Trẫm muốn nhìn thấy ngươi có thể nghĩ ra những kho báu quý hiếm nào. Tất cả bàn ghế được chuyển đến đó. Chất vải phải cực kỳ nổi bật. Ta muốn tất cả những lá cờ, sợi tơ cuộn lại thật chặt. Các cô không quan tâm nó là gì. Ta chỉ có một yêu cầu. Đó là Màu sắc phải rực rỡ. đi đi. Chà, cuộn vải này đẹp đấy. Phò mã ra, Gỗ người yêu cầu và thợ mộc đã có đầy đủ. bảo họ đợi chút. Ta sẽ đến ngay. Phò mã ra, chúng ta đã di chuyển 30 chiếc bàn gỗ. Đủ rồi. Này, đợi đã. Đi và chuẩn bị cho ta. Ta cần những chiếc ong ngâm dầu đỏ. Người nhớ chưa? Nhớ rồi. Thế thì đi làm đi. Phò mã định làm gì? Bẩm công chúa, nô tỳ đã hầu hạ trong cung hơn 10 năm rồi. Không dám nói thông thạo. Nhưng cũng là người có kinh nghiệm. Nhưng cách cư xử của phò mã ra thật khó hiểu. Hắn đang làm gì nhỉ? Đi xem tên gốc đó làm gì.
Tên ngốc này thích thể hiện, để xem ngươi làm được gì. Này, đứng lại. Sao lại bước vào đây? Ngươi không thấy thông báo, không nhiệm vụ miễn vào sao? Ngươi. Vậy để ngươi sống thêm nửa ngày nữa. Đi, chúng ta đi. Chờ chết đi. Này. Này, Lão bà, nàng không thể đi. Nàng là nữ anh hùng của chúng ta tối nay. Ta. Tối thui thế này. Hắn định làm gì thế? Đúng, bệ hạ, xin hãy chém đầu hắn. Cứ từ từ, để xem Lâm Thiên hắn muốn làm cái gì. Thưa quý vị, chào mừng quý vị đến với hộp đêm cung đình trong buổi tối hôm nay. Wow. Thưa quý vị, chào mừng đến với buổi trình diễn nhạc sống hạ tay cực chất. Âm nhạc đâu, chuẩn bị, bắt đầu. Bệ hạ, tên ngốc đó toàn làm điều vô nghĩa. Để phát hành âm nhạc nhàm chán như vậy. bệ hạ, hãy mau hạ hắn đi. Bệ hạ, hãy nhanh chóng hạ gục hắn đi. Kéo nó xuống và đánh 3 gậy. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ, thần sai rồi. Bệ hạ. Thật là một chiếc váy đẹp. Xem hắn ta kìa. Phò mã, mau cản hắn lại. Chồng ta ở đâu vậy? Thứ chết tiệt. Bệ hạ, xin hãy lưu ý giữ gìn hình ảnh của bậc đế vương. Đồ khốn. Ta đã chiến đấu cả đời, giờ ta không thể tận hưởng sao? Nổi nhạc lên và tiếp tục nhảy, xóa đi. Let's go. Lên nóc nhà là bắt con gà. Ngươi sao vậy? Quý vị Ngồi đang xuống xem đi. kênh Ôi YouTube trời, ai đã Việt đánh Nam người ra TV. thế này? Chúc quý vị có những phút giây Lâm thư Thiên giãn. chết tiệt Nếu này. thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Này, để cập nhật dừng các lại, video dừng mới lại. Bây giờ, hãy chào đón nữ anh hùng của chúng ta. Công chúa Lệ Chi của Trường Lạc Cung. Công chúa của ta. Tại sao cô ta lại đẹp như vậy?
động lực của ta. Chồng em bị sao vậy? Cảm ơn mọi người. Nhạc phụ đại nhân, món quà này con dành cho người. Thế nào, thỏa mãn? Chấm rất hài lòng với món quà tuyệt vời này của con rể. Còn phần thưởng thì sao? Muốn phần thưởng sao? Sẵn nhiều người ở đây. Chấm quyết định sẽ miễn mọi tội chết cho con rể. Về sau người có thể tùy ý ra vào cung, không cần bất cứ lý do gì. Cảm ơn nhạc phụ đại nhân. Lão bà, thiết kế hộp đêm của ta hôm nay thế nào? Không ngờ hộp đêm này lại có cảm giác tuyệt vậy. Người nghĩ gì mà làm ra nó? Trước đây, không phải người ngốc sao? Tin đồn, đều là tin đồn. Chắc ai đó phải ghen tị với vẻ đẹp trai của ta, Nên cố tình bôi nhọ thiếu ta. gan, còn búp bê yêu thích của ngươi. Nô tỳ đã sửa chữa xong cho người rồi. Người có muốn xem không? Không ngờ vị anh hùng vô song này cũng thích chơi với búp bê. Đừng nghe lời vớ vẩn đó. Thứ ta yêu thích là baby nàng. Lão bà, nhìn xem đây là cái gì? Kim bài biến tử. Lão bà, lần này ta đạt được thành tựu như vậy, có phải nàng nên đền bù cho ta không? Ngươi muốn ta đền bù cho ngươi như thế nào? Ta còn không thể làm được. Một tên phế vật. Phế vật. Đó thực sự là một kẻ ngốc sao? Hắn không chỉ làm cho khuôn mặt phụ hoàng mình rạng rỡ, phụ hoàng còn gọi hắn là anh hùng số một thế giới. Nếu hắn ta là kẻ ngốc, Thì chúng ta là gì? nhưng trước đây hắn ta là một thằng ngốc. Nhưng sau khi bị ám sát, có vẻ như hắn ta đã thay đổi. Hắn đã giả vờ. Bây giờ nói điều này thì có ích gì? Miễn là hắn còn sống, người sẽ không thể nhận được sự hỗ trợ của Lý gia. Mặt khác, thái tử có sự hỗ trợ của Lý gia, ảnh hưởng của hắn ta trong triều phải lớn hơn nữa. Vậy thì sao? Đợi cho đến khi ta trở thành hoàng đế, có thể đâm chúng tùy ý. Hoàng đế, trước đây, ngươi sợ ta không đồng ý gả vào Lý gia. Cử người đi ám sát Lâm Thiên. Nếu không thì ta đã gả vào Lý gia. Việc kiểm soát Lý gia không phải đã dễ dàng rồi sao? Bây giờ mọi thứ đã phản tác dụng, cô ta lại là chị gái của thái tử. Thái tử sẽ có sự hỗ trợ của Lý gia. Ngươi vẫn nghĩ rằng ngai vàng còn có thể rơi vào tay ngươi sao? Vậy ngươi nghĩ chúng ta nên làm gì bây giờ? Tế vương điện hạ, đại sự không hay rồi. Nói. Điện hạ, hoàng thượng hạ chỉ ban trang viên Xuân Viên cho Lâm Thiên. Tuy nhiên, Lâm Thiên lại biến nó thành một câu lạc bộ để giải trí và vui vẻ. Quý vị đang 3 xem ngày nữa kênh sẽ Vin khai Food trương. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Còn nữa, Nếu thấy các đại hay, thần hãy văn ủng võ hộ trong kênh triều bằng cũng cách được mời nhấn like và đăng ký kênh để cập đến nhật để các chúc video mừng. nhất. Và vào ngày khai trương, đích thân thái tử điện hạ sẽ có mặt. Cái gì? Không có giấy vệ sinh, không nhà vệ sinh xả nước, không điều hòa, không máy nước nóng, Dùng cành liễu để đánh răng. xà phòng, dầu gội cũng không. Đến thức ăn cũng không hợp khẩu vị chút nào. Ấy, lão bà, tại sao ngươi muốn bệ hạ thưởng cho trang viên Xuân Viên và thay đổi nó thành câu lạc bộ? Ngươi muốn làm gì? Này, lão bà, Ta cần rất nhiều tiền để cải thiện cơ sở vật chất cuộc sống. vậy mới thành lập một địa điểm giải trí. Kiếp trước, ta không có khả năng làm gì. Kiếp này, ta muốn kiếm tiền và vui chơi. Ngươi đang nói về cái gì vậy? Ta không thể hiểu một từ. Này, lão bà ơi, cho ta mượn ít tiền được không? Số tiền này được tính là khoản đầu tư của nàng. Dựa theo số tiền, ta sẽ bổ của sẻ cho nàng một cái bồn cầu xả nước Bồn được cầu không? xả nước là gì? Còn nữa,
Sao ngươi có thể yêu cầu một người phụ nữ cho tiền? Này, lão bà, Người biết gia đình chúng ta, con trưởng nắm quyền kinh doanh. là nhị công tử, ta không có tiền tiêu vặt. Lão bà ơi, Cho ta mượn tiền đi. đây là vòng ngọc trai mẫu hậu tặng ta. Cầm lấy đi. Lão bà thật tốt, Cho ta thơm một cái. giữa ban ngày. Ngươi có thể dè dặt hơn không? Này, tại sao ngươi lại đeo lại trả ta? Vậy, ngươi phải làm sao? Lão bà à, đây là sợi dây chuyền mẫu hậu tặng cho nàng. Cho dù ta nghèo đến đâu, ta không thể lấy thứ này. Hơn thế nữa, là một đàn ông, ta phải kiếm tiền để lo cho gia đình. Cho dù ta có khó khăn và mệt mỏi đến đâu. Cũng phải nuôi lão bà trắng trẻo và béo tốt. Lão bà, ta không muốn lấy nó. Nguyên nhân chính là do chiếc vòng cổ của ngươi không đáng tiền. Bây giờ ta mà kiếm được. 1 triệu lạng bạc thì tốt biết bao. À, có cách rồi. Bẩm điện hạ, Lâm Thiên không có tiền để sửa chữa trang viên Xuân Viên. Người đã biết chưa? Hắn đi mượn tiền khắp nơi, nhưng chưa được. Lâm Thiên này chỉ là phế vật. Cho dù hắn được phụ hoàng gọi là anh hùng số 1 thì sao? Hắn cũng vì tiền làm cho mê muội thôi. Hắn không may mắn nữa đâu. Đây không phải là anh hùng số 1 thế giới sao? Tại sao không ở câu lạc bộ của ngươi? Vào trong cung làm gì? Không phải là vì tiền chứ? Tên ngốc này là ai? Hắn là ngũ đệ tế vương của ta, Được phụ hoàng coi là vua kế vị. rất thân thiết với Cao Dương công chúa. À, tế vương à. Này, ngươi lớn lên ăn nước sông Hoàng Hà. Ta đi đâu có liên quan gì đến ngươi sao? Lâm Thiên, ngươi thật to gan. Không nhìn thấy tế vương, dám làm nhục. Ngươi biết lỗi chưa? Ngươi vừa nói gì vậy? Gió quá, ta không thể nghe thấy gì. Xin nói lại lần nữa. Ra khỏi đây. Ta đi đâu không liên quan gì đến ngươi. Bằng không, đừng trách ta không để mặt ngươi. Lâm Thiên chết tiệt. Sao ngươi dám dùng lệnh bài của phụ hoàng ta để trấn áp ta? Sớm hay muộn, Ta muốn làm cho cuộc sống của ngươi tồi tệ hơn cái chết. Tế vương, hai người họ đi đến hậu cung. làm thế nào ngươi đi theo hướng của hậu cung? Không hay. Đuổi theo. Ngươi đang làm gì sau lưng ta vậy? Muốn ăn dám sao? Bản vương đi tìm mẫu phi của ta. Liên quan gì đến ngươi? Tên này ở đây để tìm lỗi, hắn sẽ không ảnh hưởng đến khoản đầu tư của ta với hoàng phi và hoàng hậu chứ? Tì ơi, thực sự không còn đá trong hầm băng sao? Ta nóng quá. Ta cũng vậy. Muốn mặc bikini cho mát, mặc này ngột ngạt quá. Hỗn xược, không ra thể thống cống rãnh gì. Tì tì, bây giờ ở hậu cung cũng không có người đàn ông nào. Nếu có chỉ là vài tên thái giám, người sợ cái gì? Trưởng công chúa đến. Phò mã đến. Theo sau là ngũ hoàng tử đến. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Tham kiến mẫu hậu. kịch ngắn review. Tham kiến hoàng Chúc phi quý nương vị nương. có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ Tham kênh kiến bằng mẫu cách hậu. nhấn like Tham và kiến đăng mấy ký bà kênh mẹ để kế. cập nhật các video Biết mới. lễ. Mẫu hậu, để con dâng trà cho người. Nóng lắm, đừng lại gần. Thật đẹp. Thảo nào từ xưa đến nay ai cũng muốn làm hoàng đế. Các cô gái trong hậu cung thực sự xinh đẹp hơn những người khác. Lâm Thiên, Lâm Thiên. Thật to gan, dám nhìn thẳng vào Dương Phi. Người như vậy là phạm trọng tội. Lâm Thiên, Ngươi vừa nhìn gì vậy? mẫu hậu, Lâm Thiên ngu ngốc và không hiểu quy tắc trong hoàng cung. Xin mẫu hậu hãy tha thứ. Tha thứ. Chốn hậu cung vốn dĩ là nơi dành cho bệ hạ. Hôm nay, không có lệnh đến là hơi thái quá. Vẫn dám nhìn thẳng vào bồn cung. Chuyện này không thể tha thứ. Một trong hai tội này là tử tội. Người đến, bắt Lâm Thiên lại, giam vào đại lao, chờ ngày xử tội. Này, Khoan đã,
Ta có vài điều muốn nói. Ngươi có gì để nói? Này, mặc dù ta đã nhìn cặp bưởi của Dương Phi, Nhưng không có ý định xúc phạm. không xúc phạm. Vậy thì, ngươi nhìn Dương Phi làm gì? Nghĩa kiếp, ta cướp lão bà ngươi hay anh bạn chị với mẹ ngươi Tại đâu. sao ngươi muốn giết ta vậy? Lâm Thiên, ngươi giải thích thế nào? Không, Dương Phi nương nương, Tiểu Thiên hoàn toàn không có ý mạo phạm. À, lý do ta ngắm đào của người vừa rồi, Đó là bởi vì ta không thể tự hãm lại được. muốn làm một vài thơ về vẻ đẹp đó. Một kẻ ngu ngốc thậm chí không hiểu tứ thư và ngũ kinh, cũng làm thơ. Nếu người có thể làm thơ, chắc con lợn cũng biết bay. Làm thơ đâu có khó. Nếu người có thể làm thơ, bản vương cúi đầu 3 lần với ngươi. Ba Nhạc Mẫu nghe rõ nhé, đây là những gì hắn tự nói. Nhạc Mẫu phải làm chứng cho ta. Nếu ngươi có thể làm thơ, Bổn cung sẽ tha thứ cho hành xấu mạo phạm của ngươi. 云想衣裳花想容，春风拂槛露华浓。若非秦玉山头见，会向瑶台月下逢。 Không tồi, bài thơ rất hay. Bổn cung thích nó. Không thể nào, tên gốc làm sao có thể làm thơ. Tế Vương, ngươi đừng đổi chủ đề nữa được không? Mau quỳ xuống. Mẫu Phi, làm ơn giúp còn con. không thể quỳ xuống. Nếu con quỳ xuống, không phải là... Mẫu Phi, ta không truy cứu nữa. Việc quỳ gối này, miễn đi. Ta nợ ngươi một ân tình, thay cho con trai ta. Không sao. Nhưng, 3 tỷ muội chúng ta, ngươi chỉ làm một bài thơ. Ngươi làm bài thơ đó cho ai? Mẫu Phi anh minh. Vậy, Lâm Thiên, hãy nói đi. Bài thơ này, ngươi viết cho ai? Bỏ miệng. Bảo làm cho một người, chắc sẽ xúc phạm 2 người kia. Nếu bảo cho cả 3 người, càng không được. Thực sự nham hiểm. Mẫu hậu, 2 vị nương nương, đừng làm Lâm Thiên khó xử. Chuyện này đã rõ. Bài thơ này ta tặng Hoa Phi nương nương. Nói vậy có nghĩa là bổn cung không xứng đáng với những bài thơ của ngươi. Không. Nhạc Mẫu, trong đầu con có một bài thơ hay hơn cho người. Vậy mau nói đi. Nếu nó không hay như bài thơ vừa rồi, cho dù người có là phò mã, cũng đừng trách bổn cung vô tình. Này, còn 2 câu sau nữa. Bài thơ hay. Không tồi, Hoàng hậu tỷ không hổ danh là lãnh chúa của hậu cung. Xứng đáng với bài thơ này. Cảm ơn muội muội. Lâm Thiên, ngươi đã làm gì cho Hoa Phi và Hoàng hậu? Còn mẫu phi của ta thì sao? Không có. Ngươi, hỗn xược. Ý ngươi là gì khi nói bổn cung không xứng đáng? Không, Dương Phi, vừa rồi ta không có nhìn ngươi. Ta chỉ nhìn Hoàng hậu và Quý vị Hoa đang Phi. xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Ngươi nói Chúc ngươi quý vị có không những nhìn phút bổn giây cung. thư giãn. Được. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ Nếu kênh người bằng đã cách nói vậy, nhấn like và đăng ký kênh. Bây giờ ta đang đứng đây cho ngươi nhìn. Ta cho phép nhìn. Nếu ngươi không thể làm thơ cho bổn cung, ta sẽ không bao giờ tha thứ cho ngươi. Mẫu Phi, Ngươi kiềm chế bản thân. ngươi im lặng. Mẫu phi của ngươi cứ đòi dĩ đào vào ta có nên đến không? Ồ, đây là dành cho nghệ thuật và cho thơ ca. Tuyệt đối không có ý nghĩ bậy bạ. Ta giết ngươi. Thế nào? Ngươi sẽ làm gì với anh hùng số 1 thế giới? Tế Vương, ai cũng biết. Nhìn thấy lệnh bài này giống như nhìn thấy bệ hạ. Lâm Thiên, ngươi có thể làm cho ta một bài thơ bây giờ. Mẫu hậu, Hoa Phi, Mẫu Phi. còn có điều muốn nói. Hôm nay, Lâm Thiên vào cung là để vay tiền. Vì vậy, xin 3 vị nương nương đừng tin vào những gì hắn ta nói. Để ngăn 3 người bị ta vay tiền, tiểu tử này thực sự nắm bắt thời gian và làm gián đoạn nhịp điệu của ta. Không tệ. Mượn tiền. Có chuyện gì? Lâm Thiên muốn khai trương câu lạc bộ thiên địa. Điều này cần cải tạo trang viên và tuyển nhân sự. Phải mua đồ uống và thức ăn, tất cả đều cần tiền. Nhưng vì hắn là nhị công tử của Lý gia, trong người không có nổi 10 lượng bạc. Vì vậy, ta có thể chắc chắn rằng hắn ta vào cung để vay tiền.
Lâm Thiên, Ngươi cần mượn bao nhiêu tiền? 5.000 lượng. Không được. Quá nhiều. Ta không thể tùy tiện cho mượn 5.000 lượng được. Không thể tùy tiện mượn. Tức là cần lý do phù hợp. Có cách rồi. Ta có thể giúp mọi người giải nhiệt mùa hè. Thật sao? Thời tiết nóng hay lạnh thay đổi theo mùa. Nó phụ thuộc vào điều kiện tự nhiên. Với sức lực ít ỏi của con người, làm sao có thể thay đổi cái lạnh khắc nghiệt và cái nóng gay gắt. Đáng tiếc, Lâm Thiên, về đọc thêm sách vở đi, dừng nói nhảm ở đây. Tế Vương, tại sao ngươi không cược với ta một lần nữa? Có dám không? Có gì không dám. Nhưng ngươi phải làm tại đây. Nếu ngươi có thể giải quyết vấn đề nhiệt trong hoàng cung, ta khấu đầu với ngươi 10 cái. Nếu không, ta muốn ngươi khấu đầu với bổn vương. Không thể đảo ngược cái lạnh và cái nóng gay gắt bằng sức người. Không thể, hoàn toàn không thể. Lâm Thiên, ta nể mặt Lệ Chi. Ta có thể cho ngươi mượn 100 lạng bạc. Rút lại lời nới mà ngươi vừa khoe khoang. Nhạc mẫu đại nhân, nếu con làm được, ngươi có cho con mượn 5.000 lượng không? Tất nhiên. Nhưng ngươi chắc chắn không thể. Ngay cả Lão Thiên cũng không thể làm được. Tùy ngươi đó. Ta vẫn muốn thử. Sao ngươi không nghe lời ta hả nhóc? Phò Mã, nếu không vay được tiền, chúng ta sẽ tìm cách khác. Tại sao cứ muốn làm khó mình? Về thôi. Ta sẽ chấp nhận vào vụ cá cược này. Hoàng hậu và 2 quý phi cho ta 1 giờ. Ta cần ra ngoài để chuẩn bị. Của ngươi đây. Quý khách đến khám bệnh hay mua thuốc vậy? Ta tới đây để mua nguyên liệu luyện kim đan. Cái này, luyện kim đan trong y học, Đó là một mánh khóe. ăn vào có khi còn chết. Nhiều vậy, ngươi muốn gì? Ta muốn muối. Còn gì nữa không? Chỉ cần muối. Quý khách, ta có một vật liệu bí mật. Đảm bảo ngươi tinh chế được thuốc tiên. Chỉ cần ngươi có tiền, rất nhiều tiền. Đảm bảo ngày ngày ngươi sẽ như trên mây. Ta chỉ cần muối, không cần thứ gì khác. Đợi tí. Thuốc tiên lên mây. Ăn vào sẽ chết. Không, ta phải quay lại và nói với Ngũ hoàng tử. Thời tiết này, gió thổi ra là nóng. 3 vị nương nương, Cựu hoàng tử, không hay rồi. Bẩm hoàng hậu, Lâm Thiên muốn làm giả kim thuật. Cái gì? Hắn ta muốn đầu độc mẫu phi của ta. Người không sợ chết sao? Lâm Thiên thực sự muốn đầu độc chúng ta. Đúng vậy, Lâm Thiên đi hiệu thuốc. Nơi đó chuyện bán dược liệu thuật giả kim. Hoàng hậu tỷ, chúng ta nên xử lý thế nào đây? Vô pháp vô thiên. Đừng lo. Nếu Lâm Thiên dám mang làm hại chúng ta, bổn cung lột ra hắn. Đúng vậy, phải xử lý hắn. Ngũ Mã Phành thầy hắn. Trưởng công chúa cùng Phò Mã đến. Bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đến rồi sao? Tại sao tất cả các người nghiêm túc vậy? Có người muốn đầu độc chúng ta. Lẽ nào chúng ta phải nở nụ cười sao? Này, ai dám đầu độc mọi người, ta sẽ đánh chết chúng. Này, các người nhìn ta làm gì vậy? Ta nhút nhát lắm đó. Lâm Thiên, Ta nghe nói ngươi muốn làm giả kim thuật. Ai đã nói thế? Ta không dám giở trò như vậy đâu. đừng giả vờ nữa. Nếu không, ngươi mang những thứ ngươi đã mua trong hiệu thuốc, lấy nó ra đây. Bản vương sẽ vạch trần phương pháp đê hèn và vô liêm sỉ của ngươi. Được lắm. Đừng quên ngươi còn nợ ta 3 khấu đầu. Ta hy vọng lần này ngươi đừng có chối. Mẫu phi, Hoàng hậu, Hoa phi nương nương, thứ này rất độc, mau tránh xa. Lâm Thiên, đây là những gì ngươi đã chuẩn bị sao? Lâm Thiên, ngươi đã dùng loại chất độc gì? Có phải ngươi muốn đầu độc tất cả chúng ta? Ngươi đâu, mau kéo Lâm Thiên ra. Này, Đợi đã. ai bảo là thuốc độc?
Không phải độc thì là cái gì, ngươi chỉ là một thằng ngốc thì làm được gì. Lão tử đã học 12 năm giáo dục bắt Ta buộc. không thèm để ý đến ngươi. Mẫu phi, Đừng sợ. còn ai gọi đây là chất độc không? Khối nước đá. Đầy băng. Băng đến từ đâu trong cái nóng như thiêu như đốt này? Thật đáng kinh ngạc. Thật tuyệt. Thế nào, các nhạc mẫu đại nhân thích thứ này chứ? Ta rất thích nó. Điều đó có nghĩa là vụ cá cược giữa ta và Tế Vương. Ta đã thắng. Vậy ta yêu cầu Tế Vương thực hiện lời hứa của mình. Mẹ nó, hắn lừa ta. Không thể quỳ. Nếu quỳ xuống, nai vàng sẽ bị mất. Lâm Thiên, người có đá viên, sao không tặng nương nương sớm hơn? Ngươi có thể yêu cầu một phần thưởng. Người quá mạnh mẽ. Ai nói ta chỉ có một viên đá? Người có thêm đá viên không? Này, Lâm Thiên, Ta cũng muốn đá viên. người có điều kiện gì thì cứ nêu ra đây. Mẫu phi, sao người lại thế này? Có vẻ như Tế Vương vừa rồi nợ ta 10 cái khấu đầu. Hãy kết thúc chuyện này trước. Ta là Tế Vương, ta không thể thua. Lâm Thiên, thế này, ta vì con trai ta mà nợ ngươi một ân tình. Lúc trước là một ân huệ với 3 cái khấu đầu, lần này là 10 cái. Cái đó, vậy coi đó như một ân huệ lớn. Tương lai, ngươi có thể làm bất cứ điều gì ngươi muốn. Ta thích làm bất cứ điều gì ta muốn. Kiếm được một gia tài. Mẫu phi, cút ra. Lâm Thiên, người có thể bán những viên đá này cho bổn cung không? Ta có thể sản xuất một xe tải đầy đá viên mỗi ngày, nên sẽ chỉ bán buôn. Lâm Thiên, ngươi sản xuất đá viên mỗi ngày. Nhiều như vậy sao? Đương nhiên. Hoàng hậu nương nương, ngươi là nhạc mẫu của ta. Vì vậy, mỗi ngày, ta tặng người 10 viên đá miễn phí. Nương nương khác cũng nhận được 10 viên đá. Nhưng phải trả tiền. Có vẻ như người muốn giành được sự ủng hộ của bổn cung. Đúng là không giấu được. Trên thực tế, ta có thể sản xuất 5 xe đá mỗi ngày, Kéo dài suốt mùa hè. nên sẽ chỉ bán cho 5 người nương nương. 1.000 lạng bạc mỗi người. Ta muốn. Ta muốn 3 xe. Ta cũng muốn 4 xe. Tôi đang xem trên kênh YouTube. Vậy ta cũng muốn 4 xe. Tại sao người muốn 4 xe? Phút giây thư giãn. Nếu thấy Ta hay, có một hãy đứa con trai, người có, ta cũng vậy. cập nhật các video mới nhất. Ngươi muốn thì tự làm đi. Ngươi muốn cướp của ta sao? Lâm Thiên, ngươi đáng bị nguyền rủa. Tế Vương điện hạ, ta có tin tức. Lâm Thiên có công làm đá viên. Hoàng hậu ban thưởng 5.000 lạng bạc. Tiếp tục nói đi. Mẫu phi của ngươi cũng mua đá viên của Lâm Thiên, lại kiếm được 5.000 lạng bạc nữa. Vốn liếng của hắn đủ để xoay chuyển cả câu lạc bộ thiên địa. Hắn có rất nhiều tiền. Rất nhiều tiền. Phải ngăn hắn ta lại. Huynh, ta có một kế hoạch. Hắn đã mở câu lạc bộ thiên địa, chúng ta cũng mở được. Miễn là chúng ta bắt trước hắn, sẽ để hắn ta không có nơi nào để đi. Ngươi đi đâu? Đi kỹ viện. Được lắm Lâm Thiên. Ta vừa đưa ngươi đi gặp mẫu hậu, vừa về đã đi đến kỹ viện. Ngươi xem công chúa ta là gì? Lão bà của ta, đừng nghĩ linh tinh. Lão bà ơi, nghe ta nói, câu lạc bộ thiên địa của chúng ta phải cần rất nhiều phụ nữ để múa cột. Kỹ viện là sự lựa chọn tốt nhất. Vì thế, Ta vào nhà thổ chắc chắn không như nàng tưởng tượng đâu. thật chứ? Rất thật. Ta thề, nếu ta nói dối nàng sẽ bị trời phạt. Ta tin rồi. Có điều, tất cả phụ nữ trong nhà thổ ở kinh thành đều là của Tế Vương. Cái gì? Hắn kinh doanh ác vậy? Quý khách vào quẹt thẻ đi. Kỹ viện này là của Tế Vương. Chúng ta phải đi vào tự nhiên. Không được tiết lộ danh tính của mình. Hiểu chưa? Quý khách, xin mời.
Nào, đại Xin gia, chào, quý khách, ngài là người mới ở đây phải không? ngài đến để quẹt thẻ sao? Không, hôm nay ta đến chủ yếu để tìm ngươi. Ghét quá. Vài năm nay, ta chưa được ai quẹt thẻ. Nếu công tử thích, ta miễn phí cho. Thế nào? Đừng, Ta đến đây để thảo luận về kinh doanh. ta muốn chuộc một số cô nương từ ngươi, ngươi muốn gì? Đừng ngại. Hãy vào bên trong nói chuyện. Đừng qua đây. Chỉ cần cho ta biết bao nhiêu, 30 lượng một người, có đủ không? Thực sự đến để chuộc cô nương sao? Mời vào. Khoan đã, Tế Vương, ngươi đi theo ta làm gì? để ta nói với ngươi. Mama à, Hôm nay phải làm hài lòng ta. vâng, điện hạ. Mama, Hắn muốn cô nương như thế nào? Ta cũng muốn loại cô nương đó. và tất cả, ta muốn tất cả. Ta muốn người như Mama đó. Bổn vương rất thích. Lâm Thiên, người đi đến kỹ viện này, có phải là muốn mượn Mama đến quản lý câu lạc bộ thiên địa? Ngày hôm nay, ta nói với người, Sẽ không để ngươi thành công. Nhị công tử, chúng ta nên làm gì? Tế Vương, hắn ta, làm một câu lạc bộ giống ta. Giờ còn theo dõi ta. Không tốt rồi. Câu lạc bộ thiên địa sẽ thiếu gái đẹp. Này, ngươi có thể ngừng bắt chước ta được không? Tránh ra, ta thích bắt chước người đó. Học hỏi từ người khác là đức tính văn hóa truyền thống của chúng ta. Xem ta chơi lại người thế nào, ta sẽ khiến bệ hạ ngạc nhiên. Vậy thì ta sẽ để Mama phục vụ ta qua đêm. Ngươi có học hỏi từ ta Ta có không? thể. Khâm phục. Xem ngươi có ói ra không? Tế Vương này khó chơi quá. Câu lạc bộ không có mỹ nữ thì làm sao mở bát được? Đuổi theo. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Phụ Nếu nữ thấy trong hay, các hãy kỹ ủng viện hộ trên kênh khắp bằng kinh cách thành hiện nhấn bị like cấm và ra đăng ký ngoài. kênh để cập Lại nhật còn các cấm video không mới được chuộc. Ngay cả khi ngươi có thể làm quần áo đẹp, cũng không ai mặc, sẽ không ai đánh giá cao. Giờ hủy sao? Ta vẫn có thể lấy. Nhưng thái tử đã lỡ hẹn với tất cả các đại thần rồi. Ngày mốt sẽ đến mừng câu lạc bộ thiên địa mở bát. Nếu ngươi dừng lại, có chút mất mặt, làm ảnh hưởng đến uy nghiêm của thái tử sẽ không hay. Ta đã mở câu lạc bộ thiên địa để kiếm tiền cho chính mình. Liên quan quái gì đến thái tử? Biết là như vậy. Vậy ngươi kiếm tiền thế nào khi không có những cô nương đó? Nàng hôn ta phát, Ta sẽ nói cho. ta không. Này, chỉ cần cho ta một nụ hôn và ta sẽ cho nàng biết giải pháp. Lâm Thiên đã không đi ra ngoài cả ngày. Chắc đã rất tức giận đến mức phải im lặng. Đợi đã, Lâm Thiên này được phụ hoàng ban kim bài. Nghĩa là hắn ta có huy chương vàng để tránh cái chết. Ngươi nói, chúng ta vẫn có thể giết hắn ta sao? Ta có một kế. Thật chứ? Chúng ta chỉ cần hạn chế sự phát triển của Lâm Thiên. Phe của thái tử này chắc chắn sẽ được Lý gia ủng hộ. Lúc đó, uy tín của thái tử sẽ giảm. Chừng nào bệ hạ từ trần, ta sẽ để mẫu phi đi đánh cược với phụ hoàng. Khi thời cơ đến, ngai vàng phải là của ta. Mệt mỏi lắm sao? Nhanh lên. Đứng lên. Tham kiến trưởng công chúa cùng phò mã. Tham kiến trưởng công chúa, tham kiến phò mã. Đây là một đội quân cấm y vệ do thái tử quản lý. Người muốn ta đưa người đến đây là muốn gì? Ta cảnh báo ngươi, quân đội hoàng gia không thể tùy tiện chuyển đi.
Lão bà đừng lo. Ta đảm bảo sẽ không làm loạn. Này, lúc này ta nghe nói Thái tử điện hạ. Hắn ta có bao nhiêu quân? Thái tử hiện có 5.000 quân. Ta thấy nhẹ nhõm rồi. Nàng có thể đưa ta đi vòng quanh doanh trại được không? Tập chăm chỉ nhé. Tề Vương điện hạ, Vừa rồi Lâm Thiên cùng trưởng công chúa tham quan khu quân sự của Thái tử. vì là nơi đóng quân, Chúng ta không thể theo dõi. không biết họ đang làm gì. Có phải hắn ta đang cố xúi giục một đội quân tấn công ta? Nếu hắn ta dám khuyến khích giấy binh, phụ hoàng sẽ chặt đầu hắn. Không sai. Doanh trại không có phụ nữ, tất cả đều là đàn ông. Lâm Thiên, bây giờ đã hết bài. Vẫn là muội muội, Chiến lược khôn ngoan. phải để Lâm Thiên không đỡ được. Khi đó, chúng ta sẽ khai trương câu lạc bộ của mình. Lúc đó đầy khách, tha hồ mà thu bạc. Vương huynh quá khen, đây chỉ là một mánh khóe nhỏ, Chúng ta mà còn không làm được. thì không bằng tên ngốc đó sao? Không sai. Có ta bên cạnh, mỗi bước đi của hắn sẽ cận kề cái chết. Tế Vương, còn một tin nữa. Câu lạc bộ Thiên Địa mở bán vé. Muốn vào phải có vé. Bán vé. Một vé giá trị cũng không nhỏ. Ha ha ha. Điên rồi, điên rồi. Lâm Thiên tên ngốc đó thực sự điên rồi. Không gá, không điếm. Hắn vẫn mở cửa. Ta đóng lòng muốn xem. Lúc đó tên Lâm Thiên khóc thế nào. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn Hiếu. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Này, các vị nương nương, cảm thấy thế nào? Hạnh phúc không? Hạnh phúc, hạnh phúc. Thật hạnh phúc. Không ngờ ta lại gặp phải tình huống như vậy. Nó thực sự đã mở rộng tầm mắt của ta. Này này. Ta chưa bao giờ thử một trò chơi như thế này. Quay lại, ta chắc chắn sẽ để Tế Vương đến và học hỏi thêm từ ngươi. Ôi, Dương Phi, người không cần khách khí. Mong các vị nương nương có thể đến với ta. Là đã cho ta nơi này khuôn mặt đẹp nhất rồi. Vui lên, vui vẻ. Uống. Các nương nương, tiếp tục chơi đi. Nè, các vị. Này các tỷ, các cô các dì. Hôm nay là ngày khai trương câu lạc bộ của ta. Hôm nay, mọi thứ đều miễn phí. Mọi người xóa đi. Lên đây nào. Vui lắm. Câu lạc bộ Thiên Địa khai trương. Mời mọi người hãy đến. Thiên đường của phụ nữ, Nơi phụ nữ được phục vụ. tất cả phụ nữ vào cửa miễn phí. Giới hạn 20 người mỗi ngày. Đàn ông phải mua vé vào cửa. 1.000 lượng mỗi người. Này, ta cười chết mất. Vé vào cửa của đàn ông là 1.000 lượng. Hắn có biết khái niệm 1.000 lượng không? 1.000 lượng. Cả đời này ta không đổi 1.000 lượng. Trong câu lạc bộ của Tề Vương còn có Hoa Khôi. Về đi, quên đi. Lâm Thiên, tên ngốc này xem chúng ta như lũ ngốc sao? Không tốt, nương tử ngươi đang ở bên trong. Trong đó đều là những người đàn ông cơ bắp và đẹp trai. Và thậm chí không mặc quần áo. Cái quái gì vậy? Định cho lão tử cắm sừng sao? Nam vé 1.000 lượng. Lão bà ta đang ở bên trong. Một nghìn lạng. Ta nên làm gì? Không phải chứ? 1.000 lượng một vé thật sự đã có người mua. Chuyện này thật sự điên rồ. Vào xem đi. Mọi người hãy xem. Hôm nay mở cửa tầng trệt.
Hoa khôi đẹp nhất của kinh thành sẽ có mặt ở đây. Những người phụ nữ xinh đẹp nhất trong kinh thành đang ở đây. Khai trương hôm nay, bất cứ ai đến, chỉ cần bỏ ra 100 lượng. Khi vào bên trong, người sẽ được đối xử như một vị thần. Đắt quá, đây không phải là nơi mà ai cũng có thể chi tiêu. Vừa vào cửa đã tốn 1.000 lạng bạc. Có còn lương tâm không? Tế Vương, câu lạc bộ thiên địa đã mở. Nhưng điều lạ là không có người phụ nữ nào ra đón khách. Không có phụ nữ. Hắn định làm gì? Có vẻ nguy hiểm không? Họ có một yêu cầu khác. Chỉ nhận 20 người mỗi ngày. Mỗi người cần 1.000 lượng một vé. 1.000 lượng. Thưa một số không Quý phải vị đang không? xem trên kênh YouTube Hắn nghĩ ai Kịch cũng Ngắn có tiền Review. sao? Chúc quý Đúng vị là có tên những ngốc. phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, Chúng hãy ta ủng hộ hãy kênh xem. bằng cách nhấn like và đăng ký Hãy kênh xem để có bao cập nhiêu nhật kẻ các ngốc video có mới thể nhất. đi. Tế Vương điện hạ, Tất cả mọi người đều đến đây. xin chúc mừng. Chúc mở bát may mắn và thành công. Ta đặc biệt chuẩn bị một bất ngờ nhỏ cho ngươi. Trời ạ, đây là trang phục tiên nữ gì vậy? Hấp dẫn thì khỏi nói. Hôm nay ta muốn. Đừng ai ngăn cản ta, Lâm Thiên à, Lâm Thiên. Để ta xem lần này ngươi chơi với ta như thế nào. hừ, lần này ta không tin người còn sống. Đây là quần áo được thiết kế bởi Lâm Thiên. Đẹp quá. Bây giờ, những cô nương xinh đẹp nhất ở kinh thành đều ở đây. Họ có thể đến bên cạnh các vị. Không chỉ là một cô nương, ta sẽ không bắt ai trả tiền. Rất tốt đó. Rất tốt, đúng vậy. Ta sẽ không thu vé vào cửa như ở câu lạc bộ Lâm Thiên. Ta sợ ta sẽ bị phụ hoàng và các đại thần cười nhạo nếu làm vậy. Hôm nay, đúng là một ngày may mắn của ta. Đúng vậy. Bộ quần áo này đơn giản là tuyệt vời. Tuyệt vời. Tế Vương điện hạ. Nếu người có bất kỳ phân phó nào, chỉ cần nói với ba anh em chúng ta. Vậy ta xin cảm ơn ba vị đại nhân. Tế Vương điện hạ, có 20 quan lại từ 6 bộ của triều đình đang đến đây. Có vẻ như những người ban đầu để ủng hộ thái tử. Lại quay sang phía Tế Vương. Giờ này Lâm Thiên sẽ khiến thái tử khổ sở. Tề Vương tiến thêm một bước tới ngai vàng. Vị đại nhân xin cứ tự nhiên. Ta phải đi đón. Các vị đại nhân khác. Không ổn rồi, điện hạ. Không ổn rồi, điện hạ. Những đại nhân đó, tất cả đều bị người hầu ở nhà chặn lại. Cho biết, các phu nhân của họ, tất cả đều đi đến câu lạc bộ thiên địa. Thành viên của gia đình họ, đến câu lạc bộ thiên đường. Đại nhân, không hay rồi. Phu nhân đã đến câu lạc bộ đó 3 canh giờ rồi. Ở đó toàn nam nhân múa cột. Cái gì? Nói cho rõ ràng Đó vào. là loại cao to, đen, không hôi. Đẹp trai. Nghe nói còn ăn mặc thiếu vải. Tại sao ta cảm thấy như mình có thêm một chiếc sừng? Đại nhân, bình tĩnh. Phu nhân trung thành. Sẽ không cắm sừng ngài đâu. Đại nhân, không ổn. Không ổn rồi. Mẫu thân ngài, cùng nhị phu nhân, tam phu nhân, tứ, ngũ, 18 phu nhân, 19 phu Tất nhân. cả đã đi đến câu lạc bộ. Chúng ta không thể ngăn họ lại và họ đã tát chúng ta. Câm miệng. Bà già, lão bà ta cũng đi coi mấy tên đó múa cột. Không sai, cả đại tiểu thư và nhị tiểu thư đều đã đi. Còn nữa, ta nghe nói tất cả những người đàn ông ở đó đều trần như nhộng. Lâm Thiên, ta chào tổ tiên đời thứ 18 của ngươi. Này, ba vị đại nhân, bình tĩnh Thế lại. này, bây giờ, ta sẽ cử người qua đó để xem chuyện gì đang xảy ra. Tế Vương điện hạ, chúng ta cũng đã thấy mẫu phi, công chúa và phu nhân đến đó. Cái gì? Lâm Thiên, tao sẽ giết mày. Điện hạ, các vị,
20 vé đã được bán hết trong ngày hôm nay. Cho dù ngươi là ai, ngươi không thể vào. Ta là hoàng tử thứ 13. Này, ngay cả khi ngươi là thái tử, ta không phạm pháp. Ngươi làm gì được ta? Xin vui lòng, Con dâu đang mang thai của ta. ngươi hãy cho ta vào. Ta sẽ trả 5.000 lượng thì sao? Làm ơn, Tránh ra, tránh ra. đừng để ta giết ngươi. Các ngươi làm gì? Dám ngăn cản ta. Tin không ta chém ngươi. Này, đánh chó thì tùy chủ. Ngươi biết chủ của ta là ai không? Đó là anh hùng số 1 đất nước được bệ hạ tuyển chọn. Ngươi có thể làm gì ta? Hoàng tử điện hạ, không được bốc đồng. Phải bình tĩnh. Hành động hấp tấp sẽ phá hủy điều cấm kỵ của ngươi. Nhưng phi tần và mẫu phi của vua đều ở bên trong. Được đàn ông vây quanh. Lão bà ta cũng ở trong đó. Lão bà ta cũng ở trong đó. Con gái ta cũng ở trong đó. Vậy cho ta biết làm thế nào ta có thể vào. Rất tiếc hôm nay, Vé thực sự đã được bán hết. trừ khi ai đó rời đi. Hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Này ngươi anh em, đưa vé của ngươi đây. Đưa ta. Khoan, ta mua. Ta trả 10.000. 13 đệ, sao ngươi lại ở đây? Ngũ huynh, đệ xin lỗi, lão bà lẽ của ta cũng ở bên trong. Ai trả cao sẽ được, ngươi chờ đấy. Ta trả 12.000 lượng. Ta trả 15.000 lượng. 20.000 lượng. Đưa đây. Lâm Thiên, lăn ra đây. Đây chẳng phải là Tế Vương sao? Này, tại sao ngươi lại đại giá Quang Lâm đến đây? Lâm Thiên, sao ngươi dám lừa ta? Lão bà, sao lại đến một nơi như này? Lâm Thiên, ta muốn ngươi phải chết. Tế Vương, chàng điên à? Sao chàng lại bắt nạt Lâm Thiên chứ? Im đi. Lâm Thiên, ngươi được Phụ Hoàng phong là anh hùng số 1. Rất to gan và tháo vát. Bây giờ ngươi có muốn đánh với ta? Để trở thành người giỏi nhất không? Thằng khốn, tao đã dạy mày cách tự kiềm chế bao nhiêu năm rồi. Ngươi vứt hết trò chó rồi sao? Mẫu phi, ta. Tế Vương, Tại sao ngươi có thể mở một kỹ viện nhưng ta không thể mở một câu lạc bộ? Tại sao ngươi có thể xem phụ nữ khiêu vũ, hoàng hậu và lão bà của ngươi. lại không thể xem một người đàn ông thể hiện sự uy nghiêm của mình? Đúng vậy đó. Đúng vậy. Người phụ nữ nhìn người đàn ông, thật khiếm nhã khi những người đàn ông này gãi đầu và tạo dáng. Vô lý. Đàn ông ở đây đều là cấm y vệ. Các chị em ngưỡng mộ họ, vui hơn là đuổi theo mấy thằng khốn nạn. Thật nực cười khi nói. Rốt cuộc đây chính là chuyện lộn xộn giữa nam và nữ. Ngươi xong rồi. Ngươi xong rồi. Ngươi xong rồi, ngươi là phế vật. Các người muốn gì? Làm vậy là sao? Ngươi đang phỉ báng sự trong trắng của mẫu thân và thê thiếp sao? Ta chỉ ở đây để xem sự phấn khích. Uống trà cũng không được phép sao? Phu quân, người xúc phạm ta. Ta rõ ràng đã không làm bất cứ điều gì. Tế Vương, như lời người nói, bổn cung xuất hiện ở đây. Đó cũng là để làm một số điều mờ ám. Hoàng hậu, tại sao người ở đây? Bổn cung không thể ở đây sao? Chúng ta không cung cấp dịch vụ bất hợp pháp ở đây. Chỉ là khiêu vũ thuần túy, ca hát, chơi trò chơi, chơi mặt trược. Chúng ta cùng nhau sập sình. Lâm Thiên, ngươi chơi ta. Nhưng chúng ta cung cấp tính năng cá nhân hóa ở đây. Mục đích chính là để phụ nữ trên toàn kinh thành có chỗ ăn uống, vui chơi. Múa cột chỉ là một dự án biểu diễn, không phải dự án chính. Muốn bắt thì nhầm chỗ rồi, quỳ xuống đi. Bệ hạ giá đáo. Tham kiến bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Đứng dậy đi, cảm ơn bệ hạ. Wow, đây là uy nghiêm mà nam nhân trong triều đại nhà Đường nên có. Phụ hoàng, sao phụ hoàng lại ở đây? Này, bệ hạ, ta đã huy động một số người đàn ông máu lửa từ quân đội hoàng gia. Một là để thúc đẩy vinh quang của ta. Thứ hai là cải thiện bầu không khí của triều đại. Thứ ba là tăng thu nhập cho cấm quân.
Bệ hạ sao có thể không ủng hộ thứ một mũi tên bắn 3 con chim này chứ? Tại sao không lên quẩy đi? Nói hay lắm, Lâm Thiên, ta thực sự không hiểu lầm ngươi. Cảm ơn bệ hạ hậu ái. Ôi, thật đáng tiếc. Một dịp trọng đại như vậy không thể kéo dài. Đang có trận lụt ở Giang Tô và Chiết Giang, người dân đang trong tình trạng khốn cùng. Câu lạc bộ nhỏ của ngươi sẽ không kiếm được một xu. Thật khó để hiểu những lo lắng của trẫm. Bệ hạ, từ nay mỗi ly rượu ta bán, sẵn sàng góp 1 lạng bạc cho triều đình. Phò mã tốt, ta đang chờ đợi lời nói của ngươi. Nói đi cũng phải nói lại. Câu lạc bộ nhỏ của ta, nói thế nào thì cũng có chút giá trị tích cực. Ta không biết bên Tế Vương Điện Hạ có thể mang lại lợi ích gì. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các Hoàng video Nhi, mới nhất. hãy nói xem. Không. Ta sợ rằng Tế Vương sẽ chỉ bắt những cô nương xuất thân từ gia đình tốt phải bán mình. Để làm giàu cho mình. Ngươi, thứ chết tiệt. Bệ hạ. Bệ hạ, Người đâu? truyền ngữ y. Thái y, thân thể bệ hạ thế nào? Bệ hạ là vị vua anh minh của triều đại, lo lắng cho đất nước. Nguyên nhân là do lo lắng lao đao sau lũ ở miền Nam. Cứu trợ thiên tai, chấm sợ là không. Trẫm không tự giải quyết được. Lúc này chỉ có thể giao cho thái tử. Lập thái tử giám quốc, hoàn toàn chịu trách nhiệm cứu trợ thiên tai. Nhi thần tuân mệnh. Phụ hoàng an tâm an nghỉ, ta nhầm nghỉ ngơi. Thứ chết tiệt. Tại sao quá tuyệt vọng vậy? Mẫu phi, Lâm Thiên giờ đã trèo lên đầu chúng ta. Người vẫn giúp hắn. Bây giờ thái tử Giang Úc đã lên giám quốc. Còn ngai vàng của ta thì sao? Người có biết tại sao bệ hạ lo lắng cho dân chúng đến mức đã ói ra máu? Mẫu phi biết lý do. Đương nhiên vì ngân khố trống rỗng, không kiếm được lương thực để cứu trợ thiên tai. Nhưng thái tử đã chấp nhận nó. Nếu không phải nhờ có của hồi môn từ nhà họ Dương của ta, chắc chắn không thể làm điều đó. Khi hắn ta nhận được khiếu nại của các đại thần trong triều, không phải là cơ hội của ngươi đã đến. Màn trực này vui vẻ hơn nhiều so với nam nhân. Lần này không chỉ có nam nhân, có thể uống và hát. Màn trực được chơi trên tầng 2. Tầng thứ 3 là chơi bài xì phé. Không ai sẽ nói không với nơi này. Vấn đề là có sẵn đá viên. Nó thật tuyệt. Người không quan tâm đến cứu trợ thiên tai sao? Các người phải tin tưởng thái tử. Ta tin nó. Hắn nhất định sẽ không làm bệ hạ thất vọng. Ta tin vào thái tử ca ca sẽ bất khả chiến bại. Tham kiến mẫu hậu. Thái tử, người không yên lòng giám quốc để xem xét tấu chương. Đến đây làm gì? Chuyện gì đã xảy ra thế? Mẫu hậu, người cứu con đi. Có chuyện gì vậy? Ngân khố trống rỗng, không có tiền cứu trợ. Không thể mua được lương thực. Phụ hoàng rất lo lắng về vấn đề này. Nhi thần không có cách nào. Nghiêm trọng vậy sao? Cần bao nhiêu tiền? 3 triệu lượng. 3 triệu lượng, 3 triệu lượng, 3 triệu lượng. Phu quân, người có thể giúp thái tử điện hạ. Ngoại trừ họ Dương, không ai có thể làm điều đó. Nhưng Dương gia làm sao có thể giúp bệ hạ? Họ còn đang mong thái tử tự biến thành kẻ vô dụng, ủng hộ ngũ hoàng tử lên ngôi. Có thể nói như vậy. Chúng ta cũng không thể đặt cược vào Lâm Thiên. Rốt cuộc, não của ngươi vừa mới hồi phục. Coi thường ta quá vậy. Không phải là 3 triệu lượng sao? Ta là tỷ phu. Tỷ phu, 3 triệu lượng anh lấy ở đâu ra? Đúng. Ngươi vẫn mượn tiền cho câu lạc bộ từ ta.
Tỷ phu, hay là thôi đi. Đừng to gan. Ta đã tìm nhiều người, nhưng không có cách nào. Đừng nói nữa. Đất nước xảy ra thiên tai, ai cũng nên giúp. Không giúp bằng tiền, thì giúp bằng sức. Ta lo vụ này. Không phải họ Dương sao? Để đó cho ta. Ta tin phu quân ta. Nhưng phu quân, người có thể làm gì? Giải pháp này rất đơn giản. Ta cần mượn một số nhân lực từ thái tử. Bây giờ ngân khố trống rỗng, cứu trợ thiên tai vô vọng. Thái tử đang gọi ngươi bây giờ. Chắc đã hết cách. Đừng nói thái tử. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Các đại thần cũng bất lực. Review. Chúc quý Rốt vị có cuộc, những phút kho giây lương thư thực giãn. sự không có Nếu lương thấy thảo hay, dư hãy thừa. ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh Thái tử, để cập nhật bây các giờ video ai mới cũng biết ngân khố trống rỗng. Không còn một xu. Gọi mọi người đến sớm như vậy là để mọi người xem sự bất lực của thái tử sao? Còn nữa, Lâm Thiên, tên ngốc này không có việc làm, không chức danh. Hắn ở đây để làm gì? Hắn có tư cách gì để đứng trên triều? Không sai. Cứu trợ thiên tai không phải là một trò chơi đâu thái tử. Không có tiền là không có tiền. Không thể nào. Thái tử có thể triệu hồi hàng triệu lượng chỉ với một dịch vụ từ hắn. Xin thái tử trục xuất Lâm Thiên khỏi triều. Xin thái tử trục xuất Lâm Thiên khỏi triều. Tế Vương, ngươi không thể cạnh tranh kinh doanh với ta, chỉ giỏi cắn ta sau lưng. Thế nào, ta là anh hùng số 1 được bệ hạ phong tặng. Còn có lệnh bài. Sau đó, ta muốn hỏi bệ hạ. Một người như vậy không có tư cách để đứng đây sao? Vẫn là Tế Vương, người xấu tính và vô liêm sỉ. Ngươi cái gì mà ngươi? Ta ở đây hôm nay để thảo luận về cứu trợ thiên tai. Nếu trái tim người nào không có các nạn nhân thiên tai, vậy ra ngoài. Miệng lưỡi sắc sảo, ta không muốn nói lời vô nghĩa với ngươi. Thái tử, nên lập kế hoạch càng sớm càng tốt. Bởi vì, nếu thảm họa này còn bị trì hoãn, sẽ tạo nên bạo động. Các vị đại thần, không có ai có thể chia sẻ những lo lắng của ta sao? Thái tử điện hạ, vi thần có một kế hoạch. Vi thần đề xuất tăng thuế để cứu trợ thiên tai từ bàn tay của những người từ nơi khác đến. Chu thần công, cách này hiệu quả chứ? Không được, kế hoạch quái quỷ gì thế này? Đây rõ ràng là một chính sách khuất phục, mọi áp lực đều dồn lên người dân. Làm vậy, thái tử sẽ xong đời ngay lập tức. Những người này rõ ràng đang cố gài thái tử. Tăng thuế là cách duy nhất bây giờ. Lâm Thiên, ngươi ngăn cản. Có chuyện gì với ngươi vậy? Thái tử hãy giao cho ta việc cứu trợ thiên tai. Ngươi xứng đáng sao? Nếu cứu trợ thiên tai thất bại, sẽ gây nên bạo loạn. Ai chịu trách nhiệm cho việc này? Ta sử dụng cái đầu của mình để chịu trách nhiệm. Và ta hứa nó sẽ không xảy ra. Lâm Thiên, Không được. Thái tử điện hạ, người yên tâm, ta có thể xử lý việc này. Nhưng nếu, Tế Vương, nếu ta có thể hoàn thành cứu trợ thiên tai, còn ngươi thì sao? Nếu ngươi có thể làm điều đó, Từ giờ trở đi bản vương. gặp người sẽ tránh ngươi. Ta tưởng ngươi sẽ quỳ lạy thêm một lần nữa. Truyền lệnh của ta, cử Lâm Thiên làm đặc phái viên. Các bộ triều đình phải hoàn toàn hợp tác với Lâm Thiên, phối hợp cứu trợ thiên tai. Cảm ơn thái tử. Lâm Thiên, ngươi không phải muốn tự mình huy động 3 triệu lượng sao? Để thái tử vượt trội lên, ta chắc chắn sẽ khiến ngươi chết không có chỗ chôn. Ông xã, sao còn có tâm trạng uống trà? 3 triệu lượng, giờ phải làm sao? Lão bà, nàng không tin ta à? Tại sao nàng lại sốt ruột vậy? Đó là bởi vì ta đã nhận được tin, Tế Vương sẽ ngăn cản chúng ta. Của hồi môn của hắn nhất định sẽ khiến chúng ta khó có thể tiến lên. Cấm quân và lục bộ của triều đình đều nghe lệnh của ta. Không phải hắn chỉ giàu có thôi sao? Lấy gì để đấu với ta? Nhị công tử, không hay. Chúng ta nhận thấy, Bên ngoài câu lạc bộ thiên địa, đầy tai mắt của Tế Vương. hắn ta định làm cái quái gì vậy? Đừng lo lắng, nhị công tử, 20 thị nữ mượn từ Đông Cung đã đến. Tốt. Nhị công tử, người ngài mời. Tất cả các thương nhân cũng đã đến. Nàng có muốn đi xem với ta không? Phu quân của nàng sẽ chống lại bầu trời. Điện hạ, ghét quá đi. Trời vẫn còn sáng.
Không phải rất thú vị sao? Bẩm điện hạ, có tin tức mới của Lâm Thiên. Nói. Điện hạ, Lâm Thiên đã mời tất cả các doanh nhân giàu có ở kinh thành Hội tụ trong câu lạc bộ. Có vẻ như hắn muốn làm ăn với những thương nhân đó. Kế hoạch tuyệt vời. Đi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Ta phải đến xem. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tốt. Vương Vạn Loan đã sống gần hết cuộc đời. Ta chưa thấy cảnh này. Khung cảnh hôm nay thực sự đã mở rộng tầm mắt của ta. Ngón cái của ta đã thể hiện tất cả. Đúng vậy, bất kỳ dự án nào được đưa ra bởi phò mã, Ta đều tán thành. Cảm ơn các vị đã có mặt ở đây hôm nay. Những bộ quần áo này ban đầu là vật cống nạp. Bây giờ miễn là các vị tham gia các mặt hàng bán buôn từ ta, chúng ta có thể hợp tác lâu dài. Bán những bộ quần áo này trên toàn quốc. Làm thế nào để tham gia? Rất dễ thôi. Ta sẽ thành lập tổng đại lý ở từng khu vực. Tổng đại lý có được thông qua đấu thầu. Người trả giá cao nhất sẽ thắng. Người trả giá cao nhất sẽ thắng. Người trả giá cao nhất sao? Lâm Thiên. Người đang xem chúng như một kẻ ngốc sao? Tham kiến điện hạ. Các vị, hãy bình thân. Người cũng biết rằng đằng sau nhà vua là một kẻ ngốc. Người không có nguồn tài chính trong tay. Quần áo có thể được làm bởi hắn, cũng có thể được làm bởi bổn vương. Các vị, bổn vương cũng có loại quần áo của Lâm Thiên. Và rẻ hơn. Tế vương điện hạ, người thật quá đáng. Lâm Thiên làm vậy hoàn toàn là để cứu trợ thiên tai. Sao ngài lại khó chịu đến phá hỏng nó? Này, đừng phỉ báng bản vương. Những gì bản vương đang làm là kinh doanh thuần túy. Bản vương thề tuyệt đối sẽ không có ẩn oán cá nhân. Tế vương, người nghiêm túc chứ? Những lời bản vương vừa nói không thể sai. Tế vương à, ngươi đừng nghĩ mình giàu có là có thể làm bất cứ điều gì ngươi muốn. Bản vương giàu có sẽ làm bất cứ điều gì mình muốn. Ngươi không thể tưởng tượng được hạnh phúc của bản vương đâu. Ngươi tức giận sao? Ngươi có khả năng đánh chúng ta không? Cạn. Sảng khoái. Chiến đấu với Lâm Thiên rất nhiều lần. Lần này cuối cùng cũng đạp lên đầu hắn. So về nguồn tài chính với đại ca, hắn không đáng nhắc đến. Đúng. Bản vương có rất nhiều tiền. Tiếp tục theo dõi hắn. Bản vương sẽ dùng tiền đập hắn. Tế vương này quá đề tiện. Làm sao hắn có thể đáng khinh như vậy vì lợi ích của mình? Vì vương vị. Vương vị. Nếu hắn kế vị trở thành hoàng đế, chắc chắn giết tất cả chúng ta. Vì vậy, chúng ta phải làm mọi thứ có thể để ngăn chặn hắn, giúp đỡ thái tử. Nhưng họ Dương giàu như nước địch. Trên đời này, anh có thể cạnh tranh tài chính với nhà họ Dương. Ta sợ là không. Nếu hắn thực tâm muốn cản trở chúng ta về tài chính, làm sao chúng ta có thể giành chiến thắng? Lão bà đừng hoang mang. Chúng ta chắc chắn sẽ thắng. Một vài doanh nhân giàu có vừa mới đến đây, nhưng tất cả họ đã ký một thỏa thuận không tiết lộ với ta. Miễn là mọi thứ diễn ra theo kế hoạch của ta. Mỗi người trong số họ được yêu cầu gửi cho chúng ta theo thỏa thuận 3 triệu lượng. Thỏa thuận thế nào? Có thể kiếm được 3 triệu lạng. Vào đi. Nhị công tử, chúng ta đã hợp tác với 3 nhà máy dệt. Hiện nay, Nó đã có thể sản xuất tất cả các loại quần áo. ngươi điên rồi sao? Bây giờ, các thương gia đều đi mất, ngươi vẫn sản xuất quần áo. Hãy thư giãn đi. Nói xem, tình hình bên Tế Vương. Tế Vương thấy chúng ta đang sản xuất quần áo. Hắn cũng đang sản xuất. Ta thấy, tất cả đều điên cả rồi. Lão bà đừng lo lắng. Mục đích ban đầu đã thành công. Đi, lập một quầy hàng trên phố, bán quần áo song phẳng với Tế Vương.
Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Không, ta phải đi gặp Thái tử điện hạ. Để Thái tử thuyết phục phu quân. Nhìn những người đẹp này, ta cảm thấy như mình trẻ như 30 tuổi. Ta đã tiêu tốn mấy nghìn lượng để bồi bổ Đều cơ không thể. có tác dụng. Ta nhìn thấy họ, ngay lập tức hồi sinh. Này, ngươi thấy sao? Này, Mọi người xem đi. hãy xem. Đây là tất cả 6 trang phục mới nhất của chúng ta. Tất cả đều là những mẫu mới nhất. Chúng ta tính mỗi đơn hàng theo vạn. 99.000 mỗi đơn hàng, 998 lượng bạc có thể mang về nhà. Nó đắt như vậy, nó có thể kiếm tiền không? Cái gì đắt? Đây là những loại vải tốt. Tất cả đều là công nghệ dệt xuyên thời đại. Này, không tin ta, hãy nhìn đi. Có giống như trang phục truyền thống đang mặc không? Hoàn toàn khác biệt. Thế nào rồi? Này, ngươi đang làm gì thế? Nhìn vào quần sao thôi. Ta sẽ mua 6 trang phục, 100.000 lượng mỗi bộ. Tổng cộng 600.000 lượng. Này, ta muốn nó, ta cũng muốn nó. Mọi người hãy xem. 6 bộ quần áo giống nhau. Đơn hàng của ta chỉ còn 80.000 lượng. Tế Vương, người không biết xấu hổ. Phò Mã, nếu người có thể bán rẻ hơn, chúng ta sẽ tiếp tục hợp tác. Thế nào, Lâm Thiên, còn dám cạnh tranh với ta không? Được, ta sẽ nhận đơn hàng 80.000 lượng. Và ta hứa, mẫu quần áo mới được thiết kế hàng tháng. Các vị yên tâm. Lâm Thiên có mẫu nào? Bản Vương cũng có. Đảm bảo theo kịp thời đại. Tế Vương, không biết xấu hổ. Kinh doanh mà. Không cường điệu, 70.000 lượng mỗi đơn hàng. Và ta hy vọng rằng sau khi mọi người ký hợp tác, Sẽ là đồng minh. 60.000 lượng. Bản Vương cũng muốn làm đồng minh với các vị. 60.000 lượng, 50.000 lượng. 40.000 lượng. Người đề tiện không biết xấu hổ. Chi phí của chúng ta là khoảng 50.000 lượng. Người ra giá 40.000 lạng. Ngươi thật điên rồ. Ta có tiền. Có tiền thì phải tiêu. Ta chiến đấu với ngươi. Ta chiến đấu với ngươi. Tham kiến thái tử, công chúa, Tham kiến thái tử. miễn lễ. Đến đúng lúc lắm, có người can ta rồi. Buông ta ra, trận chiến này ta phải thắng. Ngay cả khi ta thua bây giờ, ta sẽ làm lại sau. Lâm Thiên, vấn đề lớn này, chúng ta sẽ tìm giải Có thể pháp. làm gì? Hay lại muốn tăng thuế với người dân? Mặc dù điều này sẽ khiến mọi người ở khắp nơi phàn nàn, nhưng ta không thể nhìn phu thê hai người rơi vào thảm họa. Ngươi thật độc ác. Phò Mã Gia, ngươi không hạ giá sao? Ta không tin ngươi có thể làm theo ta được. Để thực hiện thỏa thuận với đám thương nhân đó, hắn ta là một gã khó chịu. Hắn không có sức mạnh đó. Có sức mạnh hay không? Sau này ngươi sẽ biết. Tế Vương điện hạ, Chúng ta muốn ký hợp đồng mua bán ngay bây giờ. không vấn đề. Tế Vương sảng khoái. Ta muốn ký 50 đơn hàng. Không vấn đề. Ta cũng sẽ ký 50 đơn hàng. Ta cũng ký 50 đơn hàng. 50 đơn hàng cho ta, cho ta. Một thằng ngốc. Ngươi quan tâm hạ bệ ta. Nhưng cũng phải sử dụng não chứ. Nào, Chúc mừng chúng ta. bước đầu mục đích của ta đã hoàn thành. Có chuyện gì với ngươi vậy? Đừng làm ta sợ. Này, hai người không biết kế hoạch của ta. Vừa rồi còn phối hợp với ta mà. Phối hợp gì? Ngươi lại phát bệnh à? Để ta xem nào. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Hai người không thực Kịch sự Ngắn không biết Review. gì. Chúc quý Sao vị lại có đến những và phút ngăn giây ta thư lại? giãn. Nếu thấy hay, Xin hãy lỗi ủng phu hộ quân. kênh bằng cách nhấn Đã like khiến và ngươi đăng ký mệt kênh mỏi để rồi. cập nhật các video mới Ta nhất. chỉ biết bây giờ. Hóa ra 3 triệu lượng thực sự không phải là thứ ngươi có thể quyên góp. Xin lỗi tỷ phu. Ta làm tổn thương ngươi. Ý ta là
Thực ra, chúng ta đã giải quyết thành công vấn đề này. Vậy là sao? Lâm Thiên, ngươi đang nói về cái gì vậy? Chúng ta sản xuất rất nhiều quần áo và không thể bán chúng. Chúng ta phá sản, ngươi biết không? Không những chúng ta không bị phá sản, chúng ta còn làm giàu. Lẽ nào trong đó còn thỏa thuận gì ta không biết? Nhị công tử, Vương Vạn Loan cầu kiến. Không phải họ đã ký hợp đồng với Tế Vương sao? Tại sao họ lại đến đây? Họ ở đây để gửi tiền. Cho họ vào. Tham kiến thái tử, tham kiến trưởng công chúa, tham kiến phò mã gia. Lâm Thiên à, ngươi thật tuyệt vời. Sự hợp tác này là đôi bên cùng có lợi. Dựa theo tổng lợi nhuận, theo thỏa thuận hợp tác, chúng ta sẽ gửi ngươi 4,36 triệu lượng. Trên tổng 8 triệu tiền lời. Đây là sự thật. Đó là sự thật, đây là những tờ tiền thật. Ta không nằm mơ chứ. Đây là tiền thật và nhiều hơn 1 triệu lượng so với dự kiến 3 triệu lượng. Số tiền này đã đủ giải cứu thiên tai chưa? Lâm Thiên, làm sao ngươi làm được điều này? Thực ra, ta và Vương Vạn Loan đã thành lập một liên minh từ lâu. Ban đầu, Tế Vương đến hội quán để gây rắc rối. Lúc đấy, ta sẽ thử thái độ của hắn. Chúng ta tung tin sản xuất thật nhiều đơn hàng. Tế Vương sốt ruột nên hành động thiếu suy nghĩ. Mọi hành động sau đó, tất cả diễn ra theo đúng kế hoạch của ta. Lâm Thiên, ta vẫn chưa hiểu. Tại sao ngươi lại được nhiều tiền vậy? Vậy là lần này Dương gia tổn thất hơn 8 triệu lạng. Các người không phải đều nói Dương gia vô địch sao? Hãy để hắn mang lại lợi ích cho mọi người. Tốt, thật sự tốt. Lâm Thiên, tại sao người mạnh mẽ vậy? Nàng chưa thấy phu quân nàng còn mạnh mẽ hơn ở đâu à? Đáng ghét. Phò mã tháo vát vô song, xứng danh anh hùng số 1 thiên hạ. Lần này chúng ta không chỉ kiếm được bạc, còn tham gia cứu trợ thiên tai, đóng góp một phần cho đất nước. Chúng ta đã thảo luận về chuyện này. Hiệp hội thương nhân tài trợ và quyên góp 2 triệu lương thực cứu trợ thiên tai. Đoàn xe sẽ trực tiếp đến nơi cứu trợ. Chúng ta vẫn muốn tiếp tục hợp tác với phò mã. Không thành vấn đề. Bổn cung yếu thế trước Lâm Thiên. Luôn tươi cười để tìm hiểu thông tin. Quay đầu lại, Dương gia đã mất hơn 8 triệu lạng bạc. Thậm chí để thái tử dùng chính số bạc của gia đình ta để cứu trợ thiên tai. Ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Ai biết rằng Lâm Thiên lại hèn hạ và vô liêm sỉ như vậy. Hắn lại cấu kết với đám thương nhân đó hãm hại ta. Dương Phi nương nương, Tế Vương, huynh ấy không cố ý đâu. Là do Lâm Thiên, hắn rất xấu không tính. Được, Lâm Thiên vừa có đức vừa có tài. Hắn còn biết cách làm ra cả đá viên. Nếu hắn giúp thái tử, tương lai ta sẽ ra sao? Bổn cung đã chịu đựng bao năm tủi nhục, vì ngươi mà hỏng hết chuyện. Xem ra, chỉ có thái tử chết, ta mới có cơ hội lên ngôi. Thái tử bé nhỏ không có gì đáng lo lắng. Chỉ cần giết chết Lâm Thiên, chúng ta mới có cơ hội. Tại sao phát cháo chưa kết thúc? Thảm họa ở khu vực này chỉ có 2.000 người. Người nói xem. Bẩm đại nhân, ta cũng không biết. Lâm Thiên, ngươi thật thiện cận. Mặc dù có vô số nạn nhân của lũ lụt ở Giang Tô và Chiết Giang, nhưng không phải ai cũng khổ. Người nói vậy là sao? Người không biết à? Mỗi năm khi cứu trợ thiên tai, sẽ có nhiều người bình thường lẫn vào. Chỉ vì một bát cháo. Đây đã là một quy tắc bất thành văn. Tào huyện lệnh, ông để xảy ra chuyện này sao? Chuyện này không phải dễ dàng. Nếu có cháo miễn phí, ta cũng muốn lấy một bát. Xin đại nhân lượng thứ. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ. Ngươi ăn lương triều đình, lại làm việc như vậy, sẽ khiến những nạn nhân thực sự không được ăn, cuối cùng chết đói. Đại nhân, hãy nghe tiểu nhân nói. Đây là một công việc khó khăn. Không thể phân biệt được nạn nhân thảm họa và người thường.
Không có cách nào để biết được. Đại nhân, đừng nghĩ rằng ngươi làm được một vài điều cho triều đình là nghĩ mình có thể làm bất cứ chuyện gì. Không, ta không thể để tình trạng này tiếp tục xảy ra. Lâm Thiên, ngươi làm như vậy là không thể được. Đại nhân, ngài có ý gì vậy? Ngài không thể tức giận, rồi làm hỏng nồi cháo. Cháo gì thế này? Cho cát vào cháo để cho người ăn sao? Ta đang đói. Cháo cát tốt hơn rễ cây đúng không? Thật tốt, thưa sứ thần đại nhân. Hạ quan thật sự khâm phục. Ta nhổ vào. Lâm Thiên, Người nghĩ thế nào về cứu trợ thiên tai? Là phân phát thực phẩm cho các nạn nhân. Hiện tại, giá lương thực đang tăng vọt. Giá thực phẩm đã tăng gấp 10 lần so với ban đầu. trong khi ngươi đang phân phối thực phẩm, Cũng phải cố gắng hết sức bình ổn giá. Nếu không thì, những người vừa bị đuổi ra ngoài cũng sẽ trở thành nạn nhân của thảm họa. không ổn. Nếu những người bình thường đều trở thành nạn nhân của thảm họa, dẫn đến đau khổ và khốn khổ, lão thần, Điều này sẽ bị chặt đầu. điện hạ. Theo tính toán, chúng ta có tổng cộng 300.000 tấn ngũ cốc trong kho. Người định kiếm tiền bằng cách nào? 300.000 tấn ngũ cốc này, tiếp tục nâng thêm 2 giá, lấy hết tiền của hắn. Để hắn ta phá sản. Bản vương lần này nhất định phải để hắn thất bại trong việc cứu trợ thiên tai. Đừng làm ta sợ, ta rất nhát. Thảm họa ngày càng trầm trọng dẫn đến cuộc binh biến của người dân. Không chỉ là ta, ngay cả sứ thần của triều đình, ngươi sẽ bị chặt đầu. Chuyện này không đơn giản đâu. Vậy ý ngươi là ta phải giảm giá lương thực? Đúng. Giảm giá, trấn áp bạo loạn và nạn nhân là tất cả những gì ngươi phải làm. Phò Mã Gia, lần này định chuẩn bị bao nhiêu ngân lượng? 1 triệu sửa chữa nhà cửa, 2 triệu lạng lương thực. Vậy không phải vấn đề đã giải quyết sao? Sai. Đó là nhu cầu thực phẩm 7 ngày trước. Đã có lũ lụt ở nhiều nơi trong 7 ngày qua. Vô số ngôi làng bị tàn phá. Bây giờ thảm họa nghiêm trọng hơn. Chỉ 3 triệu lượng là quá ít. Không hay rồi. Qua số liệu của Cục Thống kê, chỉ 3 ngày, số người thiên tai đã tăng ít nhất 50%. Ta sợ của cải và lương thực của chúng ta không đủ. Tăng 50%. Điều đó có nghĩa là Ta phải chi tổng cộng 4,5 triệu lạng bạc để cứu trợ ngươi thiên lại tai. sai rồi. Lương thực mang từ nơi khác về bị hạn chế. Số bạc của ngươi định dùng 2 triệu lượng để mua thức ăn. Và bây giờ thực phẩm đã tăng gấp 10 lần. Ngươi cần bỏ ra 20 triệu lượng. Mẹ kiếp, tất cả tài sản dòng của ta cộng lại chỉ được 1 phần. Nếu giá lương thực tiếp tục tăng, đến lúc đó 20 triệu lượng sẽ không đủ. Xong rồi. Lần này, bản quan sẽ chết thật rồi. Cao đại nhân, có anh hùng số 1 thế giới này chết với ngươi. Thật tuyệt khi có người đi cùng ngươi. Đó không phải là điều tốt sao? Ồ, đúng rồi. Cộng với bản quan nữa. Hãy vui vẻ cùng nhau lên đường. Ngừng mỉa mai đi. Cao đại nhân, các thương gia địa phương ở đâu? Ta sẽ đi tìm họ. Có tìm họ cũng thế thôi. Còn cố làm gì, có hỏi bản quan cũng vô ích thôi. Ngươi cứ ở đây nói vớ vẩn đi. Chúng ta đi. Này, ngươi không ở kinh thành, ngươi làm gì ở vùng thiên tai này? Không lẽ, ngươi muốn mở một kỹ viện ở đây? Trở thành một ma điều đảo. Việc kinh doanh của gia đình Dương Phi của ta lan rộng khắp đất nước. Bản vương đến đây chỉ để hỏi về công việc kinh doanh. Chắc người đang rất vội. Ngược lại, ta nghe nói rằng tai họa đang trở nên tồi tệ hơn bây giờ. Con đường cứu trợ thiên tai của người thật khó khăn. Bất cần. Là mất mạng đó. Đại nhân, hãy bắt tay vào công việc trước. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn Các vị, ta là sứ giả của Hoàng gia phái cứu trợ thảm họa này. Hãy ủng hộ kênh bằng cách Bây giờ giá thực phẩm trong thành đã tăng lên hàng chục lần. Người dân khốn khổ. Cũng xin các vị ra tay trợ giúp, cứu trợ người dân. Tại đây, ta uống trà thay rượu cảm ơn các vị. Đại nhân, giá thực phẩm tăng không do chúng ta. Đó là do nhu cầu. Chúng ta là dân kinh doanh. Khi nhu cầu lương thực lớn, giá lương thực sẽ tự nhiên tăng lên.
Chúng ta chưa bao giờ cố tình tăng giá thực phẩm. Các vị, mọi người có biết số nạn nhân thảm họa trong thành đã tăng 50%. Người tăng giá quá nhiều, đẩy họ vào đường cùng. Họ cướp thức ăn của ngươi. Ôi, ta sợ quá. Tào đại nhân, điều sứ giả nói đều là sự thật chứ? Chúng ta là những người tốt tuyệt vời. Ta đã làm kinh doanh một cách trung thực. Nếu những người này cướp của chúng ta, quan phủ của ngươi không thể bỏ qua nó. Đại nhân, thức ăn quá đắt, người bình dân không mua là một vấn đề lớn. Chúng ta không có nhiều thức ăn. Chúng ta không thể giải cứu. Chỉ giả vờ là giỏi. Ta đã điều tra trước khi đến đây. Một lũ thương nhân chết tiệt. Có hàng trăm ngàn bao ngũ cốc được dự trữ. Các ngươi là muốn hợp tác với Tế Vương để kiếm tiền bẩn. Xem ta giết các người thế nào. Xem ra các người không muốn giá thực phẩm giảm xuống. Chúng ta cũng bất lực. Ngay cả khi ngươi là một sứ thần, ngươi không thể bắt và ép chúng ta được. Nếu ngươi dám, chúng ta phải đoàn kết tất cả thương nhân rút khỏi nơi này. Ngươi cho rằng hai tay che trời là được sao? Nói cho các người, ta, Lâm Thiên, sẽ giết ngươi trong vài phút. Ta sợ quá cơ. Má lúm đồng tiền này, đánh đi. Này, mọi người nghe nhá, là hắn bảo ta đánh. Ta chưa bao giờ từ chối ai nhờ giúp đỡ cả. Đặc biệt là người như ngươi. Mọi người nghe đây. Các người không phải là thương nhân ngũ cốc duy nhất. Các người vô đạo đức và vô lương tâm. Nhưng còn những doanh nhân yêu nước. Ta nói ngươi, cứu trợ thiên tai lần này, ta Lâm Thiên sẽ hoàn thành đó. Lâm Thiên, ngươi tuổi còn trẻ, thật ngông cuồng. Bản vương sẽ chống mắt lên nhìn. Ngươi cứu trợ thiên tai thế nào? Vậy mở mắt ra xem cho rõ. Lâm Thiên, bản vương sẽ tận mắt chứng kiến sự thất bại trong việc cứu trợ thiên tai của ngươi. Và nhìn ngươi bị phụ hoàng chặt đầu. Lâm Thiên này xứng đáng được gọi là anh hùng số 1 sao. Vẫn còn trẻ mà thật ngông cuồng. Hắn ta dám đánh ta. Ta sẽ tiếp tục tăng giá sau khi các người quay trở lại. Giá gấp 3, ta muốn thấy Lâm Thiên phải tiêu hết tiền. Mua lương thực của Dương gia chúng ta. Điện hạ yên tâm, kể cả Lâm Thiên có giữ kim bài miễn chết. Vì chúng ta có lương thực, ta sẽ tìm cách khiến hắn ta phá sản. Tốt. Sau khi các ngươi trở về, hãy mạnh dạn tăng giá. Miễn là ngươi để Lâm Thiên, tiểu tử này quỳ trước bản vương và cầu xin lòng thương xót. Bản vương sẽ thưởng lớn cho các ngươi. Cảm ơn điện hạ. Này, sứ thần đại nhân, ngài đừng quá phấn khích. Hành động của ngài không làm họ sợ. Ngược lại sẽ khiến họ nảy sinh lòng tham. Làm sao người biết ta đang tức giận? Ta không thể kìm lòng khi đập bàn. Hay cố tình giả vờ tức giận, làm cho họ nghĩ rằng ta đang vội. Để họ nghĩ ta dễ dàng xử lý. Thực ra, bất kể mục đích của ngài là gì, cố tình giả vờ, nó cũng vô dụng thôi. Khi ta còn trẻ, ta cũng có sự nhiệt huyết và chân thành. Chỉ là khi bị đánh bại bởi sự thật mới hiểu ra những chuyện thế này thực sự khó khăn như thế nào. Ta không quan tâm chúng gây khó khăn thế nào. Ta chắc chắn về hắn. Tào đại nhân, tại sao ngươi không theo ta? Xem ta thắng vòng này thế nào. Nhị công tử, doanh nhân mà ngươi mời lên sàn chứng khoán đã đến đây. Sứ thần đại nhân, ngài đã mời các thương nhân khác đến bàn giải pháp về lương thực. Ngài không rõ sao? Bản chất của doanh nhân là kiếm tiền. Ngài muốn họ xuất lương thực để cứu trợ thiên tai. Không thể. Đừng nói nhảm nữa. Ngươi cứ chờ mà xem. Chờ tin tốt của ta. Cho họ vào. Tham kiến phò mã gia. Chắc đã biết mục đích ta mời các vị. Vấn đề lương thực. Phò mã, lần này chúng ta không mang theo lương thực. Dù có lương thực cũng không dám đi qua đây. Nơi này đã có thương nhân. Nếu chúng ta phá chuyện làm ăn của họ, sẽ bị đánh chết ngay. Tào đại nhân, thương nhân địa phương dám coi thường mạng người. Hạ quan không dám. Bọn chúng còn nuôi thổ phỉ. Hạ quan không thể xử lý chúng. Dù đã muốn giết chúng từ lâu. Xem ra tình hình hiện tại, núi cao, hoàng sa, những địa chủ và thương nhân này tự coi mình là trên hết. Nhưng doanh nhân này sợ doanh nhân kia, ta không sợ. Các người nghĩ ta gọi các người đến đây là để mượn lương thực sao? Một mặt, ta lo lắng về việc ngài mượn lương thực. Mặt khác, chúng ta không thể bán nó với giá rẻ. Phò mã gia, chúng ta đang ở thế khó.
Được rồi, đừng khóc lóc nữa. Như thể ta buộc ngươi phải cống nạp lương thực. Các ngươi hiểu lầm ý của ta rồi. Ta, Lâm Thiên, lừa các người khi nào Nhưng mà, chưa? ta có một dự án kiếm tiền ở đây. Có muốn tham gia không? Nơi này được độc quyền bởi các thương nhân địa phương. Ngươi có kế hoạch gì sao? Nếu ngươi muốn tham gia, trước tiên chúng ta phải ký một thỏa thuận. Xác định thị phần. Vậy, ta cung cấp cho người 2 lựa chọn. Mỗi chúng ta làm việc của riêng mình. Ngươi kiếm được bao nhiêu tiền không liên quan gì đến ta. Thứ hai là ngươi hoàn toàn tuân theo sự sắp xếp của ta. Ta muốn 7 phần số tiền các ngươi kiếm được. Ngài rất tự tin. Nhưng lợi nhuận 70%, vậy là quá Vậy nhiều. chúng ta còn lời được gì nữa? Ta sẽ không làm những việc như này. Nếu lợi ích vượt quá 20 triệu lạng bạc thì sao? Cái gì? Nhìn các người xem, chưa nghe thấy tiền sao? Có 20 triệu lượng thôi mà. Ta không ngờ ngươi lại chơi lớn như vậy. Xin cho phép ta thảo luận với Triệu huynh. Lãi hơn 1 triệu lượng, cho ngươi 60%. Nếu 20 triệu lượng thì sao? 70%. Thành giao, đại nhân. Đang nói gì vậy? 20 triệu lạng bạc làm ăn kiểu gì? Sứ thần đại nhân, Ngài sẽ không làm điều gì đó phạm pháp chứ? sẽ không vi phạm pháp luật. Nhưng nó có thể làm ngươi ngạc nhiên. Để thực hiện kế hoạch này, huyện lệnh Tào, hãy hợp tác với ta. Hoàn toàn từ bỏ quyền kiểm soát nơi này. Ngươi điên à? Lâm Thiên, ngươi nói rằng ngươi sẽ thắng bọn chúng. Để kiếm tiền của mọi người. Vân Thi, ngươi liên tục nói có cách giải quyết vấn đề. Không ngờ ngươi cùng thuyền với bọn Lương Sơn địa chủ đó. Làm vậy là có ý gì? Đây là lệnh bài. Ta là sứ thần của triều đình đến cứu trợ thiên tai, ta có quyền tiền trảm hậu tấu. Tào huyện lệnh, bây giờ ta ra lệnh cho ngươi từ bỏ hoàn toàn quyền kiểm soát nơi đây. Còn nữa, không được tiết lộ ta ra lệnh. Đây là mệnh lệnh. Hóa ra ngươi cũng đều như phần lớn bọn chúng. Ngươi cũng chỉ là một tên cầu quan. Thay vì ở đây chửi ta, hãy làm chuyện khác có ích hơn. Ta là sứ thần của triều đình. Chỉ cần ngươi hợp tác tốt, ta sẽ đảm bảo cho người sự thăng tiến và tài lộc. Ta thà không thăng quan phát tài như thế này. Không do ngươi quyết định. Đi nào, bắt đầu kiếm tiền. Có quyền làm cái gì cũng được. Phò mã ra lệnh cho Tào huyện lệnh. Ta thậm chí không dám đánh giám. Phò mã, lần này thật sự có thể tùy ý tăng giá. Ta có thể bắt đầu kiếm tiền Các không? người không phải nói không dám động đến bọn chúng sao? Này, phò mã, Những gì chúng ta đã nói trước đây thực sự hơi quá. nhưng nếu ngài có cách kiếm nhiều tiền, chúng ta sẽ chuyển lương thực đến. Không sai, Để bày tỏ lời xin lỗi, chúng ta nhượng thêm một phần nữa. Nếu người có thể cho chúng ta kiếm được 50 triệu lượng, để ngươi 80%, thế nào? Đúng là bọn gian thương. Cố tình gửi ta 80% để thực hiện phương pháp tích cực. muốn ta giúp người kiếm tiền. Làm sao chúng ta dám lợi dụng ngươi để kiếm tiền? Đây là lợi ích chung, hợp tác và đôi bên cùng có lợi. Các người nói không sai. Chúng ta sẽ cùng nhau kiếm tiền. Ta không cần lương thực từ ngươi thời gian này. Vậy kiếm tiền từ thế nào mà không cần cung cấp lương thực? Để ta nói cho các người biết. Lúc đầu ta tức giận, đánh cả Chỉ người. để làm cho Tế Vương nghĩ rằng ta thực sự đang vội. Tất cả các hành động tiếp theo của ta đều trong sự tức giận. Các người nghĩ ta đang kiếm tiền từ ai? Tế Vương. Đúng vậy, chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Đầu tiên ta cần các người loan tin và làm một số việc. Đầu tiên, tuyên bố ra bên ngoài Là ta không quan tâm đến giá lương thực và vay tiền từ ngươi. 20 triệu lượng bạc. Như vậy là quá nhiều. Ta phải bán tất cả mọi thứ để có được nó. Nếu thấy hay, hãy ủng Đó hộ là kênh những gì bằng ta cách nói. nhấn like Truyền và tin đăng ký ta kênh là để một cập điều nhật như các vậy. video mới Không nhất. bắt các người cho ta mượn 20 triệu bạc. Lúc đó, Tế Vương sẽ cảm thấy mình thật sự bị ép. Hắn nóng lòng muốn lấy 20 triệu lượng. Mua lương thực. Hắn muốn ta tiêu nhiều tiền hơn. Mua ít thực phẩm hơn để cứu trợ thiên tai. Hắn nhất định sẽ cùng thương nhân đó thu mua ngũ cốc và tăng giá lên. Còn điều thứ hai, ta chỉ muốn người bí mật liên lạc với Dương Phi. Tất cả các thương nhân ngũ cốc. Nói với họ rằng ta đã giảm giá thực phẩm. Để họ kiếm tiền. Điều này không thể được. Họ có rất nhiều thương nhân ngũ cốc. Họ sẽ kiếm được nhiều hơn chúng ta. Đúng đó, chúng ta muốn làm giàu một mình. Này, Ta thực sự bực mình bởi đầu óc kinh doanh của ngươi. Nói ít hơn và làm nhiều hơn. Này, phương pháp này thực sự hiệu quả. Đại nhân, chẳng phải lại để ta gài bẫy người ta sao? Tào huyện lệnh, ta chỉ nói rằng có những khó khăn là không thể tránh khỏi. Nỗi khó khăn. Có người đang giả làm quan tốt nhưng nói như đánh rắm. Còn nói ra những lời bào chữa. Ngươi chửi, ta nghe mà ớn lạnh.
Thật không may, lương thực càng tăng, ta vay 20 triệu lượng bạc từ Vương Vạn Loan và những người khác. Này, ta bị mắng vì làm việc Làm tốt. sứ thần của triều đình thật sự khó khăn mà. Ngài nói gì? Người không hiểu sao, ý ta là ta đang nợ 20 triệu lượng. Sứ thần đại nhân, Này, sứ thần đại nhân, hạ quan xin lỗi. vì vừa mắng ngài, nói rằng ngài là tham quan. Hạ quan không còn mặt mũi để nhìn ngài. Tào huyện lệnh, đừng đổ lỗi cho ta vì đã nói dối trước mặt ngươi, Ta cần ngươi mang tin tức đến Tế Vương. để hắn mắc câu. Ngươi yên tâm, ta sẽ bù đắp cho ngươi sai. Điện hạ, Lâm Thiên cứu trợ thiên tai, Để Tào huyện lệnh không còn kiểm soát giá ngũ cốc nữa. đã gọi một thương nhân Vương Vạn Loan. Mượn 20 triệu lạng bạc. Thật sao? Hoàn toàn là thật. Điều này có nghĩa là 20 triệu lượng sẽ ở trong túi của ta. 20 triệu lượng. Trước đây, hắn mới chỉ tốn 900.000 lạng. Bây giờ hắn tuyệt vọng rồi. Để xem hắn làm thế nào để thành công cứu trợ thiên tai. Chúng ta chỉ cần tiếp tục tăng giá lương thực. Để hắn mua được ít lương thực hơn. Đúng vậy, Tế Vương điện hạ. Có rất nhiều doanh nhân sau khi nhận được tin tức. Muốn chủ động tham gia và kiếm thật nhiều tiền. Được lắm. Càng nhiều người tham gia vào càng tốt. Lâm Thiên, ta sẽ xem lần này ngươi có thể thu mua bao nhiêu thực phẩm. Kế hoạch tốt thưa ngài. Lần này Lâm Thiên chắc chắn sẽ phá sản. Nợ nần chồng chất. Phò mã, bây giờ thương nhân ngũ cốc của thương hội Dương gia Tăng giá lương thực lên 300 lượng. tốt lắm, phái người của ngươi. Chi càng nhiều tiền càng tốt để mua lại tất cả thực phẩm. Và sau đó bán 350 lượng. Từ 100 lượng và 500 lượng ở các cửa hàng khác nhau. Tại sao ngươi treo 500 lượng? Não ngươi bị chết sao? Làm vậy thì ai mua lương thực của chúng ta? Để ngươi làm điều đó. Tại sao nói nhiều quá vậy? Hãy nhớ rằng những người mua và những người bán nên được chia thành hai nhóm. Giọng nói không thể giống nhau. Trang phục không thể giống nhau. Còn nữa, nhớ bỏ bao tải khi bán lại ngũ cốc. Làm vậy, Tế Vương sẽ mua ngũ cốc của chúng ta sao? Ta đã biết kể từ khi ta bắt gặp hắn đến đây. Hắn chắc chắn muốn dùng cứu trợ thiên tai để đánh chết ta. Dương gia có nguồn lực tài chính hùng hậu. Vô số người giàu. Vì vậy ta đã nhìn thấu hắn. Ta đã đoán rằng hắn sẽ tăng giá thức ăn. Làm ta thất bại trong cứu trợ thiên tai. Vì thế, Từ lúc đó, ta đã tương kế hành động. Ngươi đã nhìn xuyên qua quần lót của Tế Vương, hàng hắn thế nào? Phò mã gia, 5 ngày trôi qua, ta mua giá cao, nhưng bán giá cao hơn. giá cao ngất ngưởng. Khoảng thời gian này, chúng ta đã kiếm được rất nhiều tiền. Cho ta xem sổ cái. U là trời, không tệ. Hơn 6 triệu lượng. Đó chỉ là một phần nhỏ, Quý ta vị còn đang dự xem trữ trên rất kênh nhiều YouTube lương thực. Kịch Giá bản thực phẩm review. tăng bao nhiêu? Hai Quý lạng vị bạc. có những phút giây thư giãn. Nếu thấy Thật hay, sự hãy điên ủng rồ. hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Trước đây chỉ trong chiến tranh mới có chuyện như vậy. Bây giờ, một thảm họa bình thường, Không ngờ còn khủng khiếp hơn. không tồi. Tất cả là do ngài tính toán. Nếu không, giá thực phẩm sao có thể cao Ngươi như đang vậy? nói gì vậy? Giống như đang chửi ta là một tội nhân thiên cổ vậy. Thực ra, bây giờ, người dân bình thường không thể mua lương thực. Chủ yếu là cá mập giờ chiêu trò cho cá voi lao vào. Chúng ta là cá mập của trò chơi này. Họ là những con cá voi to xác nhưng ngu ngốc. Ấy, từ cá voi này, Tuyệt vời. tiếp theo ngươi phải trong vòng 3 ngày. Bán tất cả lương thực. Bán sớm vậy. Ta đã hỏi về tin tức. Các thương nhân khác của Dương Phi, Đưa hàng triệu tấn lương thực đến vùng thiên tai. giá lương thực sắp giảm. Nếu ngươi không muốn chết, đừng trách ta không nhắc. Ta sẽ thông báo cho Vương Vạn Loan. Này, đợi đã. Cầm lấy cái này và tìm ai đó đến kỹ viện. Đến đó quẹt thẻ bằng tấm lệnh bài. Chỉ cần nói rằng ta đã thế chấp nó cho người. Đợi Tế Vương biết tin. Lúc đó, ta sẽ tăng giá lần cuối. Lúc đó, Tất cả lương thực của chúng ta sẽ được hắn ta lấy. thực phẩm của chúng ta dựa trên giá thị trường là 2 lạng bạc. Vậy có thể thu về khoảng 50 triệu lượng. Tế Vương sẽ ngu ngốc. Chi nhiều tiền để mua lương thực sao? Tất nhiên. Thời đại này, không có điện thoại và Internet. Truyền thông tin tức bị tụt hậu nghiêm trọng. Các đồng minh của hắn đang đi xung quanh để tìm lương thực. Đến khi biết tin thì đã quá muộn. Internet, điện thoại. Ta không hiểu, không quan trọng.
đi hỏi về các thương nhân của Vương Vạn Loan và một số đồng minh của mình. Họ sống ở đâu? Đẩy xe lương thực đến đó. Vâng. Điện hạ, ta vừa hỏi tin tức. Do giá thực phẩm tăng cao, Lâm Thiên để lấy tiền. Hắn ta thậm chí còn thế chấp lệnh bài của Hoàng thượng ban cho bọn doanh nhân đó. Lâm Thiên kém một lạng, buộc phải lấy đó làm phao cứu sinh. Xem ra trước đây giá lương thực tăng quá nhanh, Lâm Thiên đã không mua đủ lương thực cứu trợ kịp thời. đã tiêu hết tiền của mình. Phương án cuối cùng mới dùng lệnh bài thế chấp, tiếp tục bỏ tiền, mua lương thực. Bản vương muốn rút nốt số tiền cuối cùng của hắn. Lấy tất cả. Có ai mua gạo không? Gạo Tô Châu đích thực. Giọng ngươi vậy thì ai mua? Trưởng quay à? Không phải giọng của ta không đủ lớn, vì cả ngày hôm nay không có ai đến mua gạo. Ta nghe nói nhiều cửa hàng gần đây cũng như vậy. Này xem đi. Này, tại sao tất cả các ngươi lại ở đây? Các ngươi nên buôn bán ở chỗ của mình. Giá thực phẩm ở đây cao và lợi nhuận cao hơn nhiều. Tại sao chúng ta không đến? Mọi người đều là đồng minh với nhau. Ngươi không thể ăn một mình, phải không? Ngươi, Ngô đại nhân. Tất cả chúng ta đều nghe nói rằng lương thực ở đây bán rất chạy. Có lúc tăng giá đến 3 lạng bạc. Vì vậy chúng ta mới đến đây. Nhưng sao không có ai mua cả? Vâng, thời tiết lại rất ẩm ướt. Trường hợp không ai mua gạo, rồi gạo của chúng ta sẽ mục nát trong kho. Quái lạ. Giá thực phẩm quá cao, Những thương nhân gần đây đều thu hút đến. Không hay. Có người thổi giá gạo lên cao. Tin xấu rồi, ta phải đi tìm Tế Vương. 65 triệu lạng, chúng ta đã kiếm được cả gia tài. ta chưa bao giờ thấy nhiều tiền như vậy trong đời. Tốt rồi. Điều này có nghĩa là Tất cả các đồng minh của Dương Phi mất ít nhất 60 triệu lượng. May mắn thay, chúng ta đã dừng lại kịp thời. Không hay rồi. Sứ thần đại nhân, người lỗ nặng có rồi. chuyện gì? Bởi vì quá nhiều thương nhân ngũ cốc đến đây, rất nhiều lương thực chuyển đến vùng thiên tai. Và giá thực phẩm đã giảm mạnh, từ 3 lạng bạc còn 600 xu. Mọi người không muốn mua lương thực nữa. Nếu người đợi đến bây giờ, thì lệnh bài của người cũng không cần thế chấp. Người có thể mua thực phẩm giá rẻ. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý Hả? vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Chú bạc này, Ta đã kiếm được nó từ Tế Vương trong thời gian này. việc đó đã xảy ra khi Sao nào? ta không biết? Điều đó không quan trọng. Ta sẽ rút 3 triệu lượng ngay bây giờ. Ngươi mang nó đi tìm những người buôn, bán ngũ cốc, để họ giảm giá còn 300 xu. Đi, nhanh đi. Người thắc mắc gì sao? Ngay khi ta kiếm được tiền, Sẽ giải quyết vấn đề lương thực cứu trợ thiên tai. Ta huyện lệnh, người nên chúc mừng ta. Nhưng trong khoảng thời gian này, người đã vay hàng chục triệu lượng để mua lương thực. Tại sao người có nhiều tiền như vậy? Ta đã mua lương thực, nhưng đã bán lại cho Tế Vương. Tình cờ kiếm được hơn 60 triệu lượng. Ôi, thật là nhiều tiền. Vì vậy, ngày đó ngươi gọi là vay tiền để mua lương thực. Thực sự nói dối ta. Ôi trời, ngươi thật thông minh. Cuối cùng ngươi đã phát hiện ra. Này, Tào huyện lệnh, lần này ngươi làm giỏi lắm. Đợi thăng quan đi. Những người đến từ triều đình quá nham hiểm. Ta chỉ ở đây và không đi đâu cả. Chết tiệt, tên Lâm Thiên đó. Hắn ta đã hủy hoại Dương gia nhà chúng ta. Bản vương muốn sống chết với hắn ta. Dừng lại, đừng ngu ngốc nữa. Bây giờ hãy cho ta biết về lương thực của ngươi. giải quyết nó thế nào? Mẫu phi, ta muốn những người buôn bán ngũ cốc đó giữ hết lại. Bản vương đã hứa với họ, chờ bản vương lên ngôi, phải trả ơn họ thật tốt. Nhưng họ không nghe, phải bán nó với giá rẻ cho Lâm Thiên. Tất cả đều đáng chết. Nếu thực phẩm không bán được, nó bị mốc. Lâm Thiên là thiên tài kinh doanh. Ngay cả khi rách ma tái sinh, cũng cam bái hạ phong. Chúng ta thua rồi. Bản vương không thua. Bản vương không thua. Bản vương đã bố trí người mai phục chúng trên đường chúng hồi cung. Không có gì thay đổi. 1 canh giờ nữa, chúng ta sẽ có một tin tốt.
Vào đi. Tình hình thế nào? Lâm Thiên thuê 10 đoàn xe, Hồi cung theo các hướng khác nhau. chúng ta không tìm được hắn. Lâm Thiên mà trở về. Hắn hỗ trợ thái tử. Bản vương còn có cơ hội không? Hả? Yên tâm đi, thân thể bệ hạ đang có vấn đề. Bây giờ ngay cả thái y cũng không thể tìm ra lý do. Miễn là ngươi có thể thành công giết thái tử và Lâm Thiên, ngươi sẽ được an toàn và bảo đảm ngồi trên ngai vàng. Tốt, mẫu phi. Ngươi đi, đi tìm thái tử và Lâm Thiên, giết chúng. Vâng. Nương tử, nửa tháng rồi không gặp, nhớ em quá. Nương tử. Quái lạ. Bay đâu? Công chúa đâu rồi? Lão nô không dám hỏi công chúa. Không biết công chúa đi đâu. Thái tử phi giá đáo. Thái tử phi. Sao ngươi lại tới đây? Không ổn rồi, phò mã, gặp tai nạn lớn. Họ bị bắt. Việc này xảy ra khi nào? Cao Dương mời thái tử và công chúa Lệ Chi đến ngôi đền ngoại thành cầu nguyện, bị một tên đàn ông tấn công, đánh bại thái tử và binh linh theo cùng. Chúng đã bắt thái tử cùng công chúa đi. Được lắm, Tế Vương không chịu được, lại hành động rồi. Hắn muốn giết người rồi. Hả, chuyện này là do Tế Vương làm sao? Đúng vậy, Cao Dương và Lệ Chi có mâu thuẫn. Nếu không có âm mưu, cô ta có bị tâm thần mới mời họ cầu Phật. Vậy phải làm gì? Họ rất mạnh và bắt người làm con tin. Vì họ muốn ta đi. Vậy ta sẽ làm những gì họ muốn. Này phò mã, đừng có bốc đồng. Họ đã đánh bại đội hành quân gồm 30 người. Ngươi nhìn thư sinh như vậy, sao ngươi có thể đánh lại chúng? Dù có hàng ngàn người, ta cũng phải đi. Có chết cũng không hối tiếc. Ta không biết võ thuật, cũng không thể xuất hiện như một vị thần từ trời rơi xuống. Giờ, ta có thể làm gì đây? Tỷ phu, lần này, ngươi không thể nghĩ ra cách nào sao? Lâm Thiên, nếu ngươi có thể giải cứu thái tử, khi thái tử lên ngôi, thái tử sẽ rất biết ơn ngươi. Còn nữa, ta cũng có thể gả muội muội ta cho ngươi tận hưởng. Muội muội cô, đúng vậy. Ta đi. Thái tử phi xinh đẹp vậy thì cô em gái phải hết nước chấm. Sao thái tử phi lại dùng mỹ nữ khảo nghiệm ta chứ? Được rồi, còn lại bao nhiêu từ lần trước chúng ta làm đã viên? có thể được tái sử dụng sau khi sấy khô. Vì vậy, vẫn còn hơn 300 cân nữa. Ngươi đi bảo người. Chuẩn bị cho ta, các người sẽ được thấy. Lần này Lý gia sẽ có bước tiến lớn. Là sao? Chuẩn bị cho ta 60 cân muối và 90 cân lưu huỳnh. Cũng chuẩn bị một ít than củi và phốt pho. Chuẩn bị thêm 200 tờ giấy nữa. Vâng. Tỷ phu, ngươi định làm gì? Ta đã đưa ra một quyết định. Vì họ giở trò hèn hạ, Hãy giở trò đối bại lại hắn ta. ta muốn cho hắn biết, động đến người thân của ta sẽ phải chịu hậu của thế nào. Tỷ phu, đừng dọa ta. Có chuyện gì với ngươi vậy? Nói những thứ ta không hiểu. Này, Không cần hiểu. tóm lại là ở nhà chờ tin của ta. Điện hạ, tin tình báo truyền về, Lâm Thiên đã trở về nhà để gặp công chúa. Hắn đã biết tin về thái tử, nhưng không rời đi. Lâm Thiên, hắn không phải là một tên như vậy, phải không? Có phải hắn sợ không dám ra ngoài? Không phải, hắn đã chuẩn bị một lượng lớn than, lưu huỳnh ở nhà. Trông giống như hắn luyện thứ gì đó. Lẽ nào là hắn sản xuất khối nước đá? Hắn vẫn muốn sử dụng đá viên. Đi cầu xin hoàng hậu giúp hắn. Lâm Thiên làm vậy thì nằm mơ đi. Nhưng nếu Lâm Thiên chuẩn bị một chiêu thức sát thủ khác thì sao? Có lẽ không cần binh mà thở ra lửa. Làm sao một người có thể thở ra lửa? Tôn Sung,
Ngươi nói quá nhiều lời vô nghĩa. Ngươi đi chuẩn bị 2 triệu lạng bạc, tuyển dụng một số sát thủ máu lạnh, đưa hắn lên đường, giết hắn đi. Vâng. Đừng giở trò ma quỷ nữa, mau ra đây. Chạy, người không thể chạy thoát. Tin hay không, ta đã đánh gãy chân người. Ta quá mệt. Đây là anh hùng số 1 sao? Ngay cả những kẻ sát thủ như chúng ta cũng không đánh được. Này, Nhổ tốt lắm. Ta nói với ngươi về việc khạc nhổ sao? Đừng nói vớ vẩn. hôm nay ta giết anh hùng số 1 đất nước. Chúng ta có thể nổi tiếng khắp đất nước. Không sai. Tại sao ta cảm thấy rằng ta mới là người nổi tiếng trên toàn đất nước? Định làm chúng ta cười chết sao? Lại lấy ra 2 gói giấy rách. Thế nào, ngươi muốn đánh chết chúng ta với thứ này sao? Anh em, xông lên. Hôm nay chúng ta sẽ đạt được cả danh vọng và tiền tài. Sấm sét ở đâu vậy? Quý Thật vị thú đang vị. xem trên kênh YouTube Kịch Nếu Bản ngươi Review. không nhìn thấy ta, Chúc quý vị có những ngay phút cả giây khi thư ngươi giãn. có thứ đó, Nếu thấy hay, hãy vậy ủng thì hộ sao? kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tế Vương đoán sai. Tên này thở ra lửa thật. Đây là vũ khí chết tiệt gì? Là binh pháp gì? Ta không biết. Từ lúc luyện võ đến giờ ta chưa thấy thứ nào uy lực vậy. Chạy mau. Ngươi rõ ràng đã chết một lần. Làm sao ngươi lại sống lại? Làm sao ngươi biết? Này, ta hiểu rồi. Tại sao nhìn ngươi trông rất quen? Vào đêm hôm đó, là ngươi đã giết ta. Ngươi đã nhớ ra. Nói đi. Ai đứng sau ngươi? Ngươi sẽ biết chủ nhân của ta là ai. Trước khi ta lấy mạng ngươi, thứ vô dụng có tác dụng gì với ta? Ta không muốn ra tay quá nhanh. Từ từ mà tận hưởng. Lỗ bịch. Đây là của lựu đạn đặc biệt của ta. Nó phát nổ và bắn những mảnh sắt ra khắp nơi. Ngươi phải cẩn thận đó. Cho lỗ bịch dọa trẻ con. Vũ khí giấu trong lựu đạn. Đó là cái gì? Ta vẫn muốn cứu lão bà ta. Đợi đã, Ta có một bí mật muốn nói với ngươi. không có thời gian. Chết tiệt. Làm sao hắn ta biết ta sẽ chết trong tay hắn? Ta là sát thủ số 1 thế giới. Không cam lòng. Tính tình quá tệ. Ai muốn nói chuyện nhảm nhí với người trước khi người chết? Chúng ta không làm việc này nữa. Người lấy tiền mà không làm gì sao? Chúng ta cũng sợ chết. Tiểu tử đó biết phép thuật. Ta sẽ cho ngươi biết giá trị của đồng tiền.
Lão tử sẽ trả gấp 10 lần tiền thưởng. Kiếm tiền mà phải chết, chúng ta đâu có ngu. Cáo từ. Đứng lại. Lát nữa ta sẽ làm món chó hấp cả con, Ra ngoài. hoặc ta sẽ giết chúng. Này, có gì từ từ nói. Tỷ phu, Phu quân, ta bỏ ra 2 triệu lượng cũng không giết được ngươi. quả nhiên, vẫn phải giết thái tử. Một khi hắn chết rồi, ngôi vị này mãi mãi không liên quan gì đến hắn. Tế vương, ta khuyên ngươi nên nhận lỗi và đầu hàng đi. Ta có thể để ngươi sống, không cần quảng cáo thêm. Đặt cái giỏ của ngươi xuống, nếu không muốn chúng chết. Ta đếm đến 3. Nếu ngươi không buông tay, ta sẽ giết Lệ Chi. Ngươi thật xấu xa. Phu quân, ngươi chỉ có một con dao găm trong tay. Ngươi không thể đánh bại Tế Vương. Tỷ phu, cứ mặc kệ Ta ta. chết cũng không sao. Hắn chắc chắn cũng không thể lên ngôi. Ta tin, chắc chắn ngươi sẽ ngăn cản được hắn. Câm miệng. Mau lên đi. Bản vương sẽ giết ngươi bằng chính đôi tay của mình. Đáng khinh bỉ và không biết xấu hổ. Ta sẽ giết người. Tế vương, Quý vị người đang bạn xem thời kênh thơ ấu, Không ngờ bây giờ, phải nhìn hắn ta bị Chúc thổi quý bay vị thành có từng những mảnh. phút giây thư giãn. Thái Nếu tử, thấy hay, hãy không ủng cần hộ đáng kênh thương bằng cho cách hắn. nhấn like và đăng ký kênh để cập Nếu nhật không các sớm video muộn mới nhất. gì cũng bị các thái tử khác giết chết. Hãy tôn trọng lời dạy của Phụ Hoàng. Bây giờ Tế vương đã chết, chúng ta sẽ có thể có một khoảng thời gian vui vẻ trong tương lai, phải không? Hoàng nhi của ta. Người chết thảm quá. Ta không thể làm tốt bất cứ điều gì. Nương nương hãy bớt đau buồn. Khóc lóc cũng chẳng giải quyết được gì. Đúng. Con trai ta đã chết. Không thể để nó chết vô ích như vậy. Bệ hạ bây giờ thế nào? Bệ hạ bị bệnh nan y, trong tình trạng hôn mê. Hoàng hậu ngày đêm ở bên bệ hạ, gầy đi rất nhiều, hoàn toàn bỏ qua các vấn đề đối ngoại. Tốt. Trước khi thái tử trở về Đông Cung, ngươi đi huy động người, bắt hết đám người thái tử và Lâm Thiên lại. Lý do là gì? Sau khi thái tử giám quốc, lòng tham nổi lên, Âm mưu đầu độc bệ hạ và thay đổi triều đại. ta đã khám phá âm mưu của thái tử, cố gắng chặn lại, nhưng thái tử đã giết chết Tế vương. Thái tử đang liều lĩnh nổi loạn, bảo vệ chúng, bắt hết lại. Vâng. Phu quân, cuối cùng chàng cũng về. Không sao đâu, tỷ phu đã cứu ta. Và Tế Vương đã nhận được những gì nó xứng đáng. Cảm ơn tỷ phu xứng đáng là anh hùng số 1 thiên hạ. Trên đời không ai mạnh hơn tỷ phu. Chuyện nhỏ thôi, không đáng nhắc. Thái tử, ta đã hứa với tỷ phu trước đây, nói nếu hắn cứu ngươi, chúng ta phải phong tước cho tỷ phu. Không có vấn đề nếu ta lên ngôi. Tránh đường. Tránh sang một bên. Lâm Thiên, ngươi đầu độc bệ hạ. Để giúp thái tử bước lên ngai vàng, ngươi đã phạm sai lầm. Người đâu, bắt hết chúng lại. Sai rồi, ta muốn gặp phụ hoàng. Câm miệng. Chúng ta phạm tội gì? Ta muốn gặp phụ hoàng. Đừng la hét nữa. Họ đang tận dụng cơ hội để lấy cớ bắt chúng ta. Chuẩn bị tiền trảm hậu tấu. Có lẽ tất cả chúng ta sẽ chết ở đây hôm nay. Phải làm gì? Những người đó một tay che trời. Ngay cả thái tử cũng sẽ không buông tay. Bọn họ không sợ bị Chu Di cửu tộc sao? Họ có thể làm điều này. Có nghĩa là họ đã lên kế hoạch giết ta từ lâu. Nhưng điều ta tò mò là Hoàng hậu ở đâu? Tại sao không đến giúp chúng ta?
Phụ hoàng ngày càng ốm yếu. Mẫu hậu vất vả ngày đêm lo lắng, không quan tâm đến chuyện bên ngoài. Điều đó có nghĩa là họ không muốn để hoàng hậu biết. Đúng vậy, 4 người chúng ta chết chắc rồi. Phu quân, chúng ta chắc còn sống nửa ngày nữa. Có thể sống và chết với ngươi, ta cũng hài lòng. Ta chưa muốn chết. Tỷ phu, trên người ngươi không có thuốc nổ sao? Ngươi có thể làm đổ tung nơi này. Ngươi thật điên rồ. Nếu ta thổi tung cánh cửa này bây giờ, Các cận vệ hoàng gia trong toàn bộ kinh thành sẽ bị sốc. Lúc đó người phía sau ra lệnh. Các cận vệ hoàng gia vẫy cờ và nhổ nước bọt cũng đủ dìm chết ta. Lúc này, chúng ta không được làm bất cứ điều gì nổi loạn. xong thật rồi. Nương nương, thái tử ở yên trong ngục. Không gây loạn chút nào. Làm sao chúng lại không nổi loạn? Nếu họ nổi loạn, ta có thể giết chúng ngay tại chỗ. Người đi và sai người chuẩn bị bữa ăn, bỏ chất độc nhất. Ta sẽ để họ chết trong ngục đêm nay. Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Vâng. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đói quá. Đừng lo lắng, họ sẽ sớm mang thức ăn đến thôi. Nhưng có lẽ là cháo, đừng nghĩ nó dở. Tới giờ ăn rồi. Đã đến giờ ăn. Rượu và thịt. Đây không phải là bữa ăn mất đầu chứ. Ăn hay không? Ngươi đang làm gì thế? 100 lượng, 4 chết sao? 1000 lượng. Lâm Thiên, ngươi dám hối lộ, 4 chết sao? 100.000 lượng được không? Thái tử bị vu oan. Sau khi bệ hạ chết, thái tử sẽ lên ngôi hoàng đế ngay lập tức. Đến lúc đó, ta đã yêu cầu thái tử thăng 3 cấp quan. Đúng. Người nghĩ ta vậy sao? Này, người không biết điều gì là tốt hay xấu sao? Người phục vụ họ như một con chó. Khi người giết chúng ta, Họ cũng sẽ giết người. Nếu ngươi ở cùng một phe với ta, có tiền, lại còn được thăng hãy quan. suy nghĩ về nó đi. Đừng làm ầm lên, không muốn thì thôi. Phải thêm tiền. Chúng ta ra ngoài được, phải tìm cách gặp bệ hạ. Thái tử có suy nghĩ gì không? Tất cả nghe theo tỷ phu. Hai người lén lút làm gì vậy? Là Dương Phi, bà ta có vẻ thích người lắm đấy. Hay là nhờ bà ta giúp? Ngươi nằm mơ à? Dương Phi là nghi can quan trọng đứng sau. Nhưng bà ta trông mềm mại và yếu đuối. Ngươi thật ngu ngốc. Bất cứ người phụ nữ nào có địa vị trong hậu cung, Ai lại không có vài kỹ năng mưu mô? tỷ phu phức tạp quá. Nếu ngươi là hoàng đế thì tốt. Nếu ta là phụ hoàng ngươi, ta sẽ đánh gãy chân Hai ngươi. người quay đầu lại. Tham kiến nương nương. Lâm Thiên, mông của ngươi cách xa hàng trăm bước. Bổn cung cũng có thể nhận ra. Ngươi đang giấu cái gì đấy? Này, sao ngươi nhìn trộm mông ta? Ngươi đâu, bắt lấy chúng. Này, đừng vậy. Mẫu hậu, Giúp con với. đừng gọi nữa. Hai người đầu độc bệ hạ, bây giờ đã đủ bằng chứng. Bổn cung chỉ có thể đưa người đến gặp bệ hạ. Chúng ta không làm gì hết. Bằng chứng ở đâu ra? Dương Phi, ngươi là người đứng sau. Chuẩn bị rất tốt. Ngươi đã biết thì sao? Ngươi đã giết Tế Vương. Ta sẽ trả thù cho hắn. Hiện nay, Tất cả các bằng chứng đều chỉ vào ngươi. các ngươi hãy chờ chết đi. Bệ hạ, chuẩn bị uống thuốc. Ta sẽ chết sớm sao? Bệ hạ, đừng nói nhảm. Mọi thứ sẽ ổn thôi. Bệ hạ, bẩm bệ hạ,
Dương Quý Phi nương nương trong Ngự Uyển, bắt Lâm Thiên và Thái tử. họ già làm thị vệ để thực hiện hành sáu phạm tội. Cho họ vào. Lâm Thiên, bổn cũng hỏi ngươi, có phải ngươi đã đầu độc bệ hạ? Ta chạy đi để cứu trợ thiên tai, làm sao ta có thể đầu độc bệ hạ? Bằng chứng nhân chứng hiện đang ở trong tay ta. Ngươi vẫn muốn ngụy biện. Bệ hạ yên tâm, thái tử không biết về điều này. Đó là tất cả yêu sách của riêng Lâm Thiên. Suy cho cùng, con rể không thể bằng con ruột. Hoàng hậu đang cố khiến ta phải chịu trách nhiệm để thái tử được an toàn. Quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, Quỳ hãy xuống. ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tiểu Chu, mau nói sự thật. Ai đã mua chuộc ngươi? Có phải là chàng trai trước mặt không? Đúng rồi, chính là hắn. Chính hắn cho ta 10 vạn lạng bạc. Hắn còn nói sẽ giúp phụ mẫu ta ổn định cuộc sống. Vậy nên hắn mới bảo ta đầu độc bệ hạ. Lâm Thiên, Ngươi còn gì để nói không? đây là áp đặt tội. Ta có gì phải sợ? Lâm Thiên, miễn là ngươi một mình nhận tội, ta sẽ không bắt gia đình ngươi chịu trách nhiệm. Ta hứa với ngươi, có thể cho ngươi một cái chết đàng hoàng. Ngươi nghĩ rằng ta không biết sao? Ngươi chỉ muốn nhận lỗi một mình. Để cứu thái tử, ta không đầu độc bệ hạ. Tại sao ta phải nhận tội? Lâm Thiên, ngươi muốn bị Chu Di cửu tộc sao? Ngươi đâu? Lâm Thiên tội không thể tha. Kéo nó ra cho ta, đánh nó trước. Mẫu hậu, không được. Lâm Thiên không làm gì sai cả. Im lặng, thái tử lập nhóm với những người này. Mặc dù thái tử không có tội, nhưng mắc sai lầm. Bổn cũng phạt ngươi úp mặt vào tường 7 ngày. Mẫu hậu, không thể làm vậy. Hắn là vị cứu tinh của ta. Không phải con nói về cứu trợ thiên tai chứ? Hắn đã làm rất tốt trong việc cứu trợ thiên tai. Sau khi hắn nhận tội, sẽ không để liên lụy đến gia đình. Đây là món quà lớn nhất cho hắn rồi. Không phải. Tế vương đã bắt cóc tỷ tỷ và nhi thần. Thái tử, con không thể nói vậy chỉ để cứu Lâm Thiên. Lâm Thiên, từ giờ, tất cả tùy thuộc vào một mình ngươi. Ta xin lỗi, không thể giúp ngươi. Đợi đã, Có người đứng sau ta. ta muốn thú nhận, còn ai nữa? Là Dương Phi xúi giục ta, Đã hứa với ta. sẽ cho ta tất cả những điều tốt đẹp nhất. Việc đầu độc bệ hạ, ám sát thái tử, để thúc đẩy người kế vị ngai vàng. Dương Phi, Không phải ta. oan quá, đây đều là lời nói một chiều của Lâm Thiên. Là Lâm Thiên. Hắn vu oan ta, lời nói một phía. Vậy tại sao lời nói một chiều của vị cung nữ này lên án ta, các ngươi lại tin? Ta là người đứng sau mọi chuyện. Lời nói của ta và cung nữ đó, hai điều này về bản chất là giống nhau. Ngươi đang ngụy biện. Ta, Lâm Thiên là bạn với các thương nhân toàn quốc. Toàn quốc đến đâu ta cũng có bạn. Vì ta đã làm tốt việc cứu trợ thiên tai, người hãm hại ta. Ta nghĩ nếu ta chết, đất nước sẽ biết rằng ta là anh hùng số 1. Người sẽ phải chịu toàn bộ lời tai tiếng này. Ngươi đe dọa bổn cung. Rất độc đoán. Hoàng hậu, người muốn ta phản bội đất nước để giúp thái tử. Vết nhơ thái tử rốt cuộc khó gột rửa. Sau khi thái tử lên ngôi, người không muốn nhìn thấy hắn bị triều đình, đại thần coi thường, phải không? Người có cách không? Không thể nào, bằng chứng đã ở trước mắt. Hoàng hậu, hắn đang kéo dài thời gian. Cho ta một ngày. Ta sẽ tìm ra sự thật. Nếu ngươi có thể tìm thấy nó trong một ngày, cá nhân ta xin lỗi ngươi vì đã mạo phạm ngươi. Nếu không, ngươi chỉ có thể tự sát. Được chứ? Một lời đã định. Khẩn cầu hoàng hậu hợp tác để điều tra. Lâm Thiên, ngươi có ý tứ gì? Ngươi nghi ngờ rằng bổn cung đã đầu độc bệ hạ. Hoàng hậu, hiểu lầm rồi. Ta muốn biết sau khi bệ hạ ở trên giường, Có những ai thường xuyên phục vụ ta và người cung nữ bên cạnh ngươi. Xem ra phải bắt đầu điều tra từ cô ta. Là Phò Mã Gia xúi giục ta. Làm sao ngươi muốn điều tra ta? khác nào ngươi đang điều tra chính mình. Lâm Thiên, ngươi không thể thay đổi cách chết của mình. Thái tử, hãy giúp ta tìm ra nguồn gốc của cung nữ này, điều tra thân thích của cô ta, có mối quan hệ nào với Dương Phi hay không. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Ta sẽ điều tra. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ Chuyện kênh điều bằng tra cách này cũng nhấn dễ like và thôi. đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Người có tin tưởng người mình chọn sẽ không phản bội mình không?
Bây giờ, có mối thù với thái tử. Chỉ có Dương gia và người có khả năng kế vị. Hiểu được điều này thì thật dễ để điều tra. Thật là dễ dàng. May mắn thay, ta đã xem hàng ngàn tập thám tử hồi tiểu học. Ta đã điều tra được. Tỷ phu của gia đình cung nữ này là người hầu của Dương gia. Chính hắn để cung nữ vào cung bên cạnh Dương Phi. Tiểu cung nữ, cô có gì để nói không? Tất cả chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên, ta không liên quan gì đến Dương Phi. Đến giờ, Ngươi vẫn không chịu thừa nhận. đừng lo, ta vẫn còn bằng chứng. Hoàng hậu nương nương, trưởng công chúa muốn yết kiến. Truyền. Lão bà, kiểm tra thế nào rồi? Phu quân ơi, ta tiêu hơn 2 triệu cuối cùng cũng có người lên tiếng. Nói với mẫu hậu thân yêu của nàng. Mẫu hậu, phụ hoàng. Ta dùng tiền để dọn đường, tìm được quản gia của Dương gia. Chính hắn là người đưa chất độc cho cung nữ này. Chất độc này không giết người ngay. Nó có thể khiến con người mắc bệnh nan y trong vòng nửa tháng. Đây là thuốc giải độc. Dương Phi đã có bằng chứng thuyết phục, mọi thứ đều hướng về Dương gia. Ngươi và Tế Vương đã thành lập một liên minh từ lâu. Ngươi còn gì để nói không? Lâm Thiên, ngươi đã giết con ta. Ta muốn giết ngươi. Ngươi đâu? Bắt lấy bà ta. Buông ra, buông ta ra. Thanh Nhi, mẹ đã thất bại trong việc trả thù cho con. Mẹ xin lỗi con. Con cái là do cha mẹ sinh ra. Thái tử cũng là con trai của hoàng hậu. Tại sao con người thì muốn được mẹ yêu thương? Con của người khác không xứng sao? Chà, Lâm Thiên là đúng. Đưa Dương Phi vào ngục. Đi, Bỏ ta ra. Lâm Thiên, ta sẽ không tha cho ngươi. Xin lỗi Lâm Thiên. Vừa rồi bổn cung đã xúc phạm ngươi. Bổn cung tạ lỗi với ngươi. Này, Lệ Chi lão bà ta là ai chứ? Ta chỉ làm sáng tỏ hiểu lầm. Cảm ơn phu quân. Tỷ phu. Ngươi thật tuyệt vời. Lâm Thiên, ngươi đã giúp chấm rất nhiều. Khi đã thành công cứu trợ thiên tai lũ lụt. Không phạm một sai lầm. Thái tử nguy nan, ngươi đã không màng nguy hiểm cứu thái tử. Chấm bị kẻ thù đầu độc. Ngươi đã cứu mạng chấm. Lâm Thiên, ngươi chính là anh hùng số 1 thực sự. Truyền chỉ, phong Lâm Thiên làm vương. Ban cho 13 tòa thành ở phía Bắc. Phụ hoàng, Thái tử Phi, nàng ta còn nói sẽ gả muội muội nàng cho tỷ phu. Tìm vợ bé cho tỷ phu còn sao? Tập phim hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn vì đã xem. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất trên kênh.